안녕하세요. Xin chào. 말씀 전에 같이 기도하시겠습니다. Trước khi bài giảng bắt đầu chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 하나님 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa. 이번 한 주간 하나님의 말씀인 성경을 배울 수 있도록 인도해 주심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã dẫn dắt chúng con trong một tuần vừa qua đã có cơ hội được học lời của Chúa, là học sách Kinh Thánh là lời của Chúa. 지난 시간 성경을 통해서 하나님이 살아계시며 저희가 하나님 앞에 죄인임을 알게 되었습니다. Chúa ơi, trong những buổi vừa qua chúng con đã được biết rằng sách Kinh Thánh biết được rằng sách Kinh Thánh là sự thật và trước mặt Chúa chúng con là những tội nhân. 모든 사람이 구원받길 원하시는 하나님께서 이 시간 함께해 주시길 기도드립니다. Đức Chúa Trời là đấng mong muốn tất cả mọi người đều nhận được sự cứu rỗi và nhận biết chân lý. Và thì giờ này đây chúng con cầu nguyện xin Chúa hãy ở cùng với chúng con. 그래서 오늘 이 시간 하나님의 말씀을 통해서 하나님의 사랑이 저희 모두의 마음에 부어질 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa ngài giúp đỡ để thông qua lời của Chúa vào buổi tối hôm nay mà tình yêu thương của Đức Chúa Trời sẽ được tuôn đổ đầy tràn vào trong tấm lòng của chúng con. 오늘 말씀 끝날 때까지 듣는 분들의 마음을 붙잡아 주셔서 말씀을 이해하고 또 깨달을 수 있도록 함께하여 주시옵소서. Nguyện xin Chúa hãy ở cùng với chúng con và nâng đỡ, nắm chặt lấy tấm lòng của tất cả mọi người lắng nghe lời của Chúa ngày hôm nay, để thông qua lời của Chúa mà tất cả mọi người chúng con ở đây đều có thể đón nhận được tình yêu thương của Chúa. 이 시간 오직 하나님의 말씀만이 정확하게 선포될 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài cũng giúp đỡ để thì giờ này đây chỉ có lời của Chúa được truyền ra một cách chính xác. 저희를 구원해 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 오늘 첫 번째 말씀은 디모데전서 2장 4절 말씀입니다. Và câu kinh thánh đầu tiên của bài giảng ngày hôm nay đó chính là ở trong sách Timôthê nhất đoạn 2 câu 4 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하시느니라. 여기 하나님의 소원이 나와 있습니다. Ở trong này thì có xuất hiện ước muốn của Đức Chúa Trời ạ. 예, 하나님은 원하시느니라. Đức Chúa Trời muốn ạ. 무엇을 원하시냐면요. Chúa muốn điều gì ạ? 모든 사람이 구원을 받기를 원하십니다. Chúa muốn mọi người được sự cứu rỗi ạ. 사람들이 교회 다니기 원하시는 게 아닙니다. Chứ không phải là Chúa muốn mọi người đi hội thánh ạ. 사람들이 선행을 하기 원하시는 것도 아니에요. Và cũng không phải là Chúa muốn mọi người làm việc từ thiện ạ. 무엇보다 사람이 구원받길 원하세요. Mà hơn hết Chúa muốn con người nhận được sự cứu rỗi ạ. 이게 하나님의 소원입니다. Và đây chính là ước muốn của Đức Chúa Trời ạ. 구원이라고 하는 것은요. Sự cứu rỗi là gì ạ? 예, 죄 용서를 받는 거예요. Sự cứu rỗi là việc nhận được sự tha tội ạ. 어제 우리가 말씀을 배웠습니다. Tối hôm qua chúng ta đã học lời của Chúa rồi ạ. 예, 우리 모두는 죄인으로 태어났습니다. Tất cả chúng ta ai sinh ra cũng đều là tội nhân ạ. 지금까지도 죄를 많이 지었고 Và cho đến bây giờ cũng đã phạm rất nhiều tội lỗi ạ. 앞으로도 죄를 지을 수 있는 가능성이 너무나 큽니다. Và trong tương lai thì cái khả năng sẽ phạm tội nữa thì rất là cao ạ. 그러다 어느 날 죽을 거고요. Rồi đến một ngày nào đó thì mình sẽ chết ạ. 죽음 이후에 심판을 받고 지옥에 갈 겁니다. Và sau khi chết đi thì sẽ chịu sự phán xét và rơi xuống địa ngục ạ. 이것이 우리의 운명입니다. Và đây chính là vận mệnh của chúng ta. 그런데 하나님께서는 Tuy nhiên Đức Chúa Trời ạ 우리가 지옥에 가길 원하시지 않는다는 거예요. không muốn chúng ta rơi xuống địa ngục đó ạ. 우리 모두가 죄사함, 죄 용서를 받고 천국에 오기를 원하시는 거예요. Mà Đức Chúa Trời muốn tất cả chúng ta đều nhận được sự tha tội và được vào thiên đàng ạ. 여기 계신 모든 분들이 구원받기를 하나님은 원하십니다. Đức Chúa Trời thì mong muốn tất cả mọi người đang ngồi ở đây đều nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 오늘 말씀 잘 들어보세요. Thế nên ngày hôm nay mọi người hãy lắng nghe bài giảng thật chăm chú nhé. 여호와의 손이 짧아 구원치 못하심도 아니요. Này tay Đức Giê-hô-va chẳng phải ngắn mà không cứu được. 손이라고 하는 것은 능력을 나타냅니다. Tay ở đây là bày tỏ cái quyền năng của Chúa đấy ạ. 하나님께서 능력이 없어서 우리를 구원해 주지 못하신다는 게 아니에요. Không phải là do Đức Chúa Trời không có quyền năng mà Ngài không có cứu rỗi được chúng ta đâu ạ. 귀가 둔하여 듣지 못하심도 아니라. Rồi cũng không phải là tai Ngài bị nặng mà không nghe được đâu ạ. 예, 귀. 하나님께서요 우리에게 마음이 있으세요.
Tức là tai của Đức Chúa Trời thì luôn hướng đến tấm lòng của chúng ta. 예, 하나님은 우리의 기도를 Và 들어주십니다. Đức Chúa Trời cũng nghiêng cái tai để nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 그러니까 하나님께서 우리에게 무심하셔서 우리가 구원받지 못하는 것도 아닙니다. Thế nên cũng không phải là do Đức Chúa Trời không quan tâm đến chúng ta, xem thường chúng ta mà không cứu rỗi chúng ta đâu ạ. 하나님은 능력이 있으십니다. Đức Chúa Trời là đấng có quyền năng ạ. 하나님은 마음이 있으세요. Và Đức Chúa Trời cũng có tấm lòng ạ. 그런데 왜 우리가 구원받지 못했냐면요. Nhưng vậy thì tại sao chúng ta vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ? 우리 죄 때문입니다. Đó là bởi vì sự gian ác của chúng ta. 우리의 가장 큰 문제는 이 죄예요. Cái vấn đề lớn nhất của chúng ta đó chính là tội lỗi này ạ. 우리 인생에 있어서 가장 심각한 문제가 죄입니다. Trong cuộc đời của chúng ta, cái điều nghiêm trọng nhất đó chính là tội lỗi của mình ạ. 이 죄 때문에 우리와 우리 하나님 사이가 벌어져 있습니다. 막혀 있어요. Bởi vì tội lỗi của mình ạ mà mối quan hệ giữa mình với Chúa đã bị cản trở và đã bị chặn lại rồi ạ. 그래서 이 죄 문제를 무엇보다 해결해야 되는 거예요. Thế nên hơn hết chúng ta cần phải giải quyết vấn đề tội lỗi của mình trước đã. 자, 그러면 하나님은 우리의 죄를 용서해 주고 싶으실까요? 아닐까요? Thế thì Đức Chúa Trời muốn tha thứ tội lỗi của chúng ta hay không ạ? 예, 하나님은요. 아까 말씀드린 대로 우리가 구원받기를 원하시는 거예요. Giống như lúc đầu thầy đã chia sẻ, Đức Chúa Trời thì muốn mọi người nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런데 우리가 구원을 받기 위해서 죄 사함을 받기 위해서 버려야 될 게 있습니다. Nhưng mà có một cái điều mà chúng ta cần phải vứt bỏ đi để có thể nhận được sự cứu rỗi, tức là nhận được sự tha tội ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Kẻ gian 악인은 ác 그 hãy lìa 길을 bỏ 불의한 đường lối 자는 mình, 그 생각을 người xấu 버리고 xa hãy từ bỏ các ý 여호와께로 tưởng 돌아오라. mình, hãy trở 그리하면 lại 그가 cùng 긍휼히 Đức Giê-hô-va, 여기시리라. Ngài 우리 sẽ thương 하나님께로 xót. 나오라. Hãy đến cùng 그가 Đức Chúa 널리 Trời chúng ta vì 용서하시리라. Ngài tha thứ dồi dào. 예, 악인은 그 길을 버리고 Kẻ gian ác hãy lìa bỏ đường lối mình ạ. 불의한 자는 그 생각을 버리고 Người xấu xa hãy từ bỏ các ý tưởng mình ạ. 예, 우리의 잘못된 생각을 버려야 합니다. Chúng ta cần phải bỏ đi những cái suy nghĩ sai trái của mình ạ. 하나님 말씀과 합하지 않는 우리의 생각을 버려야 합니다. Chúng ta cần phải bỏ đi những cái suy nghĩ không có xứng đáng với lời của Chúa ạ. 하나님 계십니다. Có Đức Chúa Trời đấy ạ. 성경이 사실입니다. Sách Kinh Thánh này là sự 나는 thật ạ. 죄인입니다. Và bản thân mình là một tội nhân ạ. 내가 죽으면 심판받고 지옥에 갑니다. Sau khi mình chết đi, mình sẽ chịu sự phán xét và rơi xuống địa ngục ạ. 우리가 말씀을 통해서 확인을 했습니다. Chúng ta đã thông qua lời của Chúa và kiểm tra được điều đó rồi ạ. 나는 그렇게 생각 안 해. Nhưng mà trước đó thì mình lại không nghĩ như vậy. 내가 그렇게 생각하지 않아도 하나님 말씀대로 돼요. Nhưng mà dù mình có không nghĩ như thế, dù mình nghĩ là không như vậy đi chăng nữa, nhưng mà mọi việc sẽ xảy ra theo đúng như lời của Chúa đã phán ạ. 하나님 말씀과 달랐던 나의 모든 생각들을요, 이 시간 내려놔야 됩니다. 버려야 돼요. Tất cả mọi suy nghĩ của bản thân mình mà trái ngược lại với lời của Chúa thì vào thì giờ này đây mọi người cần phải vứt bỏ nó đi ạ. 어제 회개하고 오시라고 말씀드렸습니다. Hôm qua thì thầy đã chia sẻ rồi ạ, mọi người phải ăn năn rồi hôm nay hãng đến đây ạ. 회개하셨습니까? Mọi người đã ăn năn chưa ạ? 기도하셨습니까? Đã cầu nguyện chưa ạ? 회개를 하고 돌아가야 돼요. Phải ăn 하나님께로. năn rồi quay trở về với Đức Chúa Trời ạ. 회개하는 것이 하나님께 돌아가는 거예요. Ăn năn nghĩa là quay trở về với Đức Chúa Trời đấy 하나님 ạ. 도와주세요. Đức Chúa Trời ơi, xin hãy giúp đỡ con. 저는 몰랐습니다. Con đã không biết điều đó. 하나님이 계신 거 몰랐습니다. Con đã không biết rằng Chúa có thật. 제가 하나님 앞에 죄인인 것도 Và 몰랐습니다. con cũng không biết rằng con chỉ là một tội nhân trước mặt Chúa. 그런데 제가 어제 말씀을 배우고 비로소 알았습니다. Nhưng mà mãi đến tối hôm qua khi con nghe lời của Chúa thì con mới biết rằng con là tội nhân. 주님, 하나님 저 좀 도와주세요. Chúa ơi, xin hãy giúp đỡ con. 그런 마음으로 오셨습니까? Mọi người đã đến đây với cái tấm lòng như thế chưa ạ? 그런 마음으로 오신 분이 오늘 구원을 받으실 수 있습니다. Người nào hôm nay đến đây đem theo cái tấm lòng như thế thì thông qua bài giảng tối nay có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런 마음으로 나오는 사람을 하나님께서는요, 그분들을 긍휼히 여기십니다. Người nào đem theo tấm lòng như thế rồi đến đây thì Đức Chúa Trời sẽ thương xót người đó ạ. 뿐만 아니라 용서를 해주셔요. Và không những thế, Ngài còn tha thứ ạ. 예수님 당시에 크게 두 부류의 사람이 있었습니다. Và thời đại của Đức Chúa Giêsu thì đã có hai hạng người ạ. 한 부류는 바리새인이라고 하는 사람이에요. Một hạng người là người Pharisee ạ. 이 사람들은요, 자기 생각을 버리지 않았어요. Những người Pharisee này thì họ không có từ bỏ đi cái suy nghĩ của mình ạ. 이 사람들은요, 자기 생활 방식을 버리지 않았어요. Và họ cũng đã không bỏ đi cái lối sống của họ ạ. 이 바리새인들은 교회 열심히 다녔습니다. Những người Pharisee thì họ đi hội thánh chăm chỉ ạ. 그러니까 하나님 말씀을 많이 배웠어요. Thế nên là họ học nhiều lời của Chúa rồi ạ. 많이 알았어요. Và cũng biết nhiều. 그리고 하나님 뜻대로 살려고 노력도 했어요. Rồi họ cũng cố gắng để có thể sống theo lời của Chúa. 그런데 바리새인들은요, 천국에 가지 못했습니다. Nhưng mà người Pharisee thì không lên được thiên đàng ạ. 왠지 아십니까? Biết vì sao không ạ?
열심히 했는데 왜 천국 못 갔습니까? Tại sao sống chăm chỉ như vậy nhưng mà lại không lên được thiên đàng ạ? 하나님 말씀을 아는데 왜 천국에 못 Rồi 갔을까요? tại sao biết lời của Chúa mà lại không lên được thiên đàng ạ? 자기 생각을 버리지 Đó 않았어요. là bởi vì họ không có bỏ đi suy nghĩ của mình ạ. 자기가 죄인이라는 것을 인정하지 Và 않았습니다. cũng không có thừa nhận mình là tội nhân ạ. 그러니까요, 하나님 앞에 이렇게 기도를 하고 있어요. Thế nên người Pharisee mới cầu nguyện như thế này trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 예수님 당시에 바리새인 하면 하나님 잘 섬기기로 유명했던 사람들입니다. Vào thời đại của Đức Chúa Giêsu, khi mà nhắc đến người Pharisee ạ, thì họ nổi tiếng với cái danh là những cái người mà phục vụ thờ Đức Chúa Trời rất tốt ạ. 그런 바리새인들이 지옥에 갔어요. Nhưng mà cái người Pharisee như thế vậy lại đi xuống địa ngục đấy ạ. 신기하죠? Rất là thần kỳ đúng không ạ? 일주일에 2번 금식했습니다. Một tuần họ ăn kiêng 2 lần ạ. 소득의 11조를요 하나님께 드렸습니다. Rồi cũng dâng lợi tức 1/10 lợi tức của mình lên cho Đức Chúa Trời ạ. 그런데 천국까지 못했어요. Nhưng mà dù vậy cũng không vào được thiên đàng ạ. 구원받지 못했어요. Bởi vì không nhận được sự cứu rỗi ạ. 왜냐면요, Tại vì sao ạ? 일단 바리새인들은 자기가 천국에 간다고 구원을 받았다고 착각을 했습니다. Tại vì người Pharisee này họ đã lầm tưởng rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi, mình đã được đi vào thiên đàng ạ. 그 근거는 Và cái căn cứ họ dựa vào là gì ạ? 이미 자기들이 뭔가 하고 있거든요. 하나님을 위해서. Đó là bởi vì chính bản thân họ đang làm cái điều gì đó vì Đức Chúa Trời rồi. Nên 금식기도도 하고 họ cũng ăn kiêng cầu nguyện, 11조도 하고 cũng dâng hiến 1/10, 하나님 말씀도 배우고요. rồi cũng học lời của Chúa. 내가 이렇게 잘하고 있으니까 Bởi vì tôi đang thực hiện tốt như thế vậy, 천국에 간다고 착각을 했습니다. nên là tôi sẽ được đi vào thiên đàng. Họ lầm tưởng như thế đấy ạ. 지금도 그래요. Bây giờ cũng như vậy ạ. 구원받지 못하는 이유는요, Lý do chưa nhận được sự cứu rỗi là gì ạ? 자기가 무엇을 했기 때문에 그걸 근거를 가지고 하나님 앞에 나아가면요 천국 못 갑니다. Nếu như mà cứ đem theo cái căn cứ rằng bởi vì tôi đã làm cái điều gì đó vì Đức Chúa Trời rồi nên tôi sẽ được đi vào thiên đàng. Những người đem theo cái suy nghĩ như thế vậy thì sẽ không vào được thiên đàng đâu ạ. 우리 집안은 할아버지 때부터 교회 다녔습니다. 그래서 전 천국 갈 겁니다. Bởi vì từ thời ông bà của tôi đi hội thánh rồi nên là tôi được vào thiên đàng. 네, 착각입니다. Đấy chỉ là lầm tưởng mà thôi ạ. 그렇게 천국 못 가요. Như thế thì không vào được thiên đàng đâu ạ. 제가 몇 년 동안 교회 다니면서 봉사 열심히 했습니다. Trong suốt mấy năm vừa qua tôi chăm chỉ đi hội thánh và còn phục vụ chăm chỉ nữa. 그렇다고 천국 갈까요? Nhưng mà có phải vì thế mà vào được thiên đàng không ạ? 아닙니다. Không phải đâu ạ. 그렇게 해서 죄가 없어지는 게 아니에요. Không phải là làm như thế vậy là tội lỗi của mình bị biến mất đâu ạ. 이 바리새인은요, Người Pharisee này ạ, 자기가 지옥 갈 사람이라는 것을 깨닫지 못했어요. đã không nhận biết ra mình là một tội nhân sẽ đi xuống địa ngục ạ. 착각을 했습니다. Bởi vì hắn ta đã lầm tưởng ạ. 우리 시대도 그럴 수 있습니다. Và thời đại của chúng ta cũng có thể như thế vậy ạ. 자, 이 바리새인이 정말 죄를 하나도 안 지었을까요? Vậy thì thực sự có phải người Pharisee này chưa phạm một tội lỗi nào không ạ? 이게 하나님의 법을 요약한 10계명입니다. Đây là 10 điều răn tóm tắt lại các điều răn, các luật lệ của Chúa ạ. 자, 하나님의 법이에요. Đây là luật của Đức Chúa Trời đấy ạ. 여기서 하나라도 어기면 하나님 법을 어긴 겁니다. Nếu như mà phạm phải một trong những điều này ạ thì có nghĩa là đã phạm luật của Đức Chúa Trời rồi. 그러면 지옥 간다는 거예요. Thế thì sẽ rơi xuống địa ngục đấy ạ. 2번에 보겠습니다. Chúng ta xem vào cái điều răn thứ 2. 신상을 만들지도 말고 그 앞에 절하지도 말고. Đừng làm thần tượng, đừng cúi lạy. 여러분, 부모님 따라서 절에 가서 불상 앞에서 절 한번 했잖아요. 이 2번을 어긴 거예요. Nếu như mình đã từng đi theo bố mẹ lên chùa rồi cúi lạy trước cái tượng á, thì có nghĩa là mình đã làm trái lại cái điều răn này rồi ạ. 예, 우리 모두는 2번을 어겼습니다. Tất cả chúng ta ai cũng đã làm trái lại điều răn thứ 2 rồi ạ. 그리고 3절에 여호와 이름을 망령되이 일컫지 말라고 하셨습니다. Ở trong câu 3 có nói rằng chớ lấy danh Đức Chúa Trời mà làm chơi ạ. 예를 들어서 내가 답답할 때, 화가 날 때 저요 하는 거 있잖아요. Ví dụ như kiểu lúc mà mình cảm thấy khó chịu, mình bực bội cái gì đó thì mình kêu là trời ơi đấy. 그거요, 하나님의 이름을 망령되이 여긴 거예요. Thì đấy chính là cái việc mà lấy danh của Chúa để làm chơi như vậy đấy. 이것도 어겼습니다. Chúng ta cũng đã làm trái lại điều răn này ạ. 더 심각한 것은요, Rồi cái điều còn nghiêm trọng hơn là gì ạ? 부모를 경외하라. Hãy hiếu kính cha mẹ người ạ. 부모님 마음에 한 번이라도 상처를 줬다면
5번을 어긴 거예요. Nếu như mình đã từng một lần khiến cho lòng của bố mẹ bị tổn thương như thế vậy thì có nghĩa là mình đã làm trái lại điều răn thứ 5 rồi đấy. 부모 마음에 상처를 줬다면 이미 5번 어긴 거예요. Nếu như mình đã gây tổn thương cho bố mẹ thì có nghĩa là mình đã làm trái lại điều răn thứ 5 rồi đấy. 6번 살인하지 말라고 하셨는데요. Rồi trong điều răn thứ 6 có nói rằng chớ giết người ạ. 어제 배운 대로 mi워하는 것도 Nhưng 살인죄입니다. mà giống như tối hôm qua chúng ta đã học ạ, việc ghét người khác cũng là phạm tội giết người rồi ạ. 실제로 몸으로 간음한 것도 간음죄고 여자를 보고 음욕을 품는 것도 마음으로 간음한 거예요. Cái việc mà phạm tội bằng chính thân thể của mình trên thực tế thì cũng là phạm tội tà dâm rồi. Nhưng mà cái việc mà nhìn vào người phụ nữ mà nảy sinh cái lòng ham muốn ở trong lòng thôi thì đó cũng là phạm tội tà dâm rồi ạ. 도둑질도 죄입니다. Rồi trộm cướp cũng là phạm tội đấy ạ. 시간 약속 안 지켜서 상대방의 시간을 빼앗는 것도 도둑질이에요. Cái việc mà có hẹn với người ta nhưng mà lại muộn trễ hẹn như thế thì điều đó có nghĩa là mình đã cướp cái thời gian của người ta rồi đấy ạ. 학교 다닐 때 컨닝한 것도 다른 사람의 지식을 훔친 거예요. Rồi ở trường học ạ, mà quay cóp bài thì có nghĩa là ăn trộm kiến thức của người khác đấy ạ. 예, 거짓말 죄입니다. Rồi nói dối cũng là tội đấy ạ. 여러분 그러면 아까 그 바리새인은 여기 있는 하나님의 법을 정말 단 한 번도 어기지 않았을까요? Thế thì cái người Pharisee lúc nãy ấy, họ thực sự là chưa một lần nào phạm phải những cái điều này ạ? 아닙니다. Không phải đâu ạ. 많이 어겼어요. Họ đã phạm rất nhiều ạ, 수없이 어겼어요. vô số lần ạ. 우리는요? Còn chúng ta thì sao ạ? 여러분은요? Mọi người thì sao ạ? 하나님의 법을요 수없이 어겼습니다. Chúng ta cũng đã phạm vô số lần luật của Chúa rồi ạ. 근데 바리새인은 그걸 인정하지 않는 거예요. Nhưng mà người Pharisee lại không thừa nhận điều này ạ. 여러분 사람이요 이 율법 못 지킵니다. Thưa mọi người, con người chúng ta không thể nào mà giữ vững được hết luật pháp này ạ. 이 율법을 못 지킵니다. Chúng ta không thể giữ được luật pháp này ạ. 그런데 왜 하나님께서는 우리에게 이 율법을 주셨을까요? Nhưng mà vậy thì tại sao Đức Chúa Trời lại ban cho con người chúng ta luật pháp ạ? 우리는 법을 못 지켜요. Chúng ta thì không thể nào mà tuân giữ được luật pháp 그런데 ạ. 하나님의 법을 주셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời lại đã ban cho chúng ta luật pháp ạ. 이유가 있습니다. Có lý do đấy ạ. 무릇 율법 행위에 속한 자들은 저주 아래 있나니. Còn những ai nhờ cậy vào công việc của luật pháp thì bị rủa xả. 네, 놀라운 말씀인데요. Đây là một cái câu kinh thánh đáng kinh ngạc ạ. 율법 행위에 속한 자들은 축복이 아니라 저주 아래 있다고 하였습니다. Những cái người mà nhờ cậy vào công việc của luật pháp, tức là những người mà tuân giữ luật pháp đó, không phải là được chúc phước đâu ạ, mà bị rủa xả đấy ạ. 율법 행위라고 하는 것은 내가 하나님의 법, 율법을 지켜서 천국 가려고 하는 그 행위를 말합니다. Nhờ cậy vào công việc của luật pháp ở đây, đó là chỉ về cái hành động là cố gắng tuân giữ luật pháp của Chúa để đi vào thiên đàng đấy ạ. 율법을 지키려고 하는 것은 나쁜 게 아니잖아요. Cái việc mà tuân giữ luật pháp của Chúa thì không phải là điều xấu. 근데 왜 저주 아래 있습니까? Nhưng mà tại sao Chúa nói rằng là những người nào mà cố gắng tuân giữ như vậy thì bị rủa xả? 율법을 지켜서 천국 가려고 하는 사람들은요. 그렇게 하려면 온갖 예를 항상 행해야 돼요. 한 번도 어기면 안 돼요. Những người nào mà muốn đi vào thiên đàng bằng cách tuân giữ luật pháp ạ, thì không phạm phải một lần nào làm trái lại luật của Chúa thì mới được ạ. 베트남 헌법 중에 몇 개를 어기면 감옥에 가죠? Ở trong hiến pháp của Việt Nam phải làm trái lại mấy điều trong hiến pháp thì mới đi tù ạ. 헌법 한 개 어기면 감옥 갑니다. Chỉ làm trái lại một điều trong hiến pháp thôi thì cũng phải đi tù rồi ạ. 50년 동안 법을 잘 준수했는데 51년째 내가 법 한 번 어기잖아요. 그러면 감옥 갑니다. 50 năm mình đã tuân giữ tốt được luật pháp ạ. Thế nhưng mà đến năm thứ 51 mình lại làm trái lại luật pháp thì dù vậy mình cũng sẽ đi tù đấy ạ. 그런데 우리는요. 11조 하나님의 법을 너무나 많이 어겼어요. 10계명. Nhưng mà chúng ta thì đã làm trái lại rất là nhiều luật pháp của Chúa, đặc biệt là trong 10 điều răn ạ. 네. 그러면 왜 이 법을 주셨을까요? Nếu vậy thì tại sao Đức Chúa Trời lại ban cho chúng ta luật pháp này ạ? 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그러므로 율법의 행위로 그의 앞에 의롭다 하심을 얻을 육체가 없나니 율법으로는 죄를 깨달음이니라. 예, 율법으로는 죄를 깨달음이니라. Vì nhiều luật pháp người ta nhận biết tội lỗi ạ. 하나님의 법 앞에 서 보면 내가 죄인이란 걸 그때 아는 거예요. Khi mà mình đứng soi chiếu mình ở trước luật pháp của Đức Chúa Trời thì lúc đó mình biết được rằng mình là một tội nhân ạ. 율법은 거울과 같은 겁니다. Luật pháp giống như là một cái gương soi ạ. 내 얼굴에 더러운 게 묻어도 거울이 없으면 모릅니다. Cho dù là mặt mình có bị dính bẩn đi chăng nữa, nhưng nếu như không có cái gương soi thì mình không biết ạ. 근데 거울이 있으면요. Nhưng mà khi có cái gương soi thì sao ạ?
내 얼굴이 더럽네. Mặt mình bị dính bẩn này. 비로소 내 얼굴이 더럽다는 걸 거울을 보고 알게 되는 거예요. Chỉ khi là mình soi mặt mình vào cái gương đó thì lúc đấy mình mới biết được rằng mặt mình bị dính bẩn ạ. 마찬가지로 Tương tự như vậy, 하나님의 법 앞에 서 보면요, 그때 비로소 아는 거예요. 내가 지옥 갈 죄인이구나. khi mà chúng ta đứng trước luật pháp của Đức Chúa Trời rồi soi chiếu mình vào luật pháp đó thì mình mới biết được rằng mình là một tội nhân trước mặt Chúa ạ. 시간이 흐를수록 법이 새로 생기고 있습니다. Thời gian càng qua đi thì luật pháp càng gia tăng ạ. 이 세상에서도요. Ngay cả ở trên thế giới này cũng vậy. 왜냐면 죄가 계속 나오거든요. Tại vì sao tội lỗi cứ liên tục xuất hiện ạ? 죄가 계속 발달하거든요. Và tội lỗi liên tục phát triển ạ. 그러니까 그게 죄라는 걸 알려주는 거예요. Và ban ra những cái luật mới như vậy để cho con người biết được rằng đó là tội lỗi ạ. 10계명을 지켜서 천국 가라고 천국에 오라고 하나님이 주신 게 절대 아닙니다. Tuyệt đối không phải Đức Chúa Trời ban cho luật pháp này để cho chúng ta tuân giữ luật pháp ấy mà đi vào thiên đàng đâu ạ. 율법으로는 죄를 깨달음이니라. Mà luật pháp chỉ giúp cho con người ta nhận biết ra tội lỗi mà thôi ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 이 바리새인이 아니라 여기 세리라고 하는 사람이 있습니다. không phải là người Pharisee mà bên cạnh này có người thu thuế ạ. 이 세리는 천국에 간 사람이에요. Người thu thuế này là người đã được đi vào thiên đàng ạ. 그런데 세리가 어떤 직업인 줄 아세요? Nhưng mọi người có biết là người thu thuế này là người có mang mang theo cái ngành nghề như thế nào không ạ? 예, 이 당시에는 이스라엘이 로마의 식민 지배를 받을 때예요. Thời điểm đó là cái thời điểm mà Israel đang bị đế quốc La Mã cai trị ạ. 그런데 이 세리라고 하는 사람들은 로마 정부편에 서서 동족 이스라엘 사람들에게 세금을 걷습니다. Và những người thu thuế này họ làm công việc gì ạ? Họ đứng về phe của đế quốc La Mã rồi thu tiền thuế từ đồng bào của mình ạ. 그런데 동족들에게 세금 걷는 것을 넘어서서 거둔 그 세금을요, 일부를 자기가 착복을 하는 거예요. Nhưng mà khi mà họ thu thuế từ đồng bào của mình thì họ làm như thế nào? Họ thu cái số tiền lớn hơn cái giá thuế thực sự rồi họ bỏ vào túi riêng của họ rồi sau đó đóng một phần cho đế quốc La Mã. 그러니까 이스라엘 사람들에게 가장 손가락질 받는 사람들 중에 한 부류가 세리예요. Thế nên là cái hạng người mà bị những người Israel chỉ trỏ và ghét đó chính là những người thu thuế này ạ. 너무 죄가 많잖아요. Bởi vì họ có rất nhiều tội lỗi ạ. 근데 결론적으로 세리가 천국에 왔습니다. Nhưng mà cuối cùng thì người thu thuế này lại được đi vào thiên đàng ạ. 어떻게 이런 일이 있을 수 있었을까요? Làm thế nào mà việc như thế này lại có thể xảy ra? 이 세리는 하나님 앞에 자기가 죄인임을 깨달았어요. Bởi vì người thu thuế này đã nhận biết ra mình là một tội nhân trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님 앞에 회개를 했습니다. Và anh ta đã ăn năn trước mặt Chúa ạ. 하나님, 전 죄인입니다. Đức Chúa Trời ơi, con là một tội nhân. 저를 불쌍히 여겨주세요. Xin hãy thương xót con. 지금 이 순간에도 여기에 세리 같은 마음인 분이 있고 바리새인 같은 마음이 있는 분들이 있어요. Ngay cả vào khoảnh khắc này đây cũng có những người đem theo tấm lòng giống như người Pharisee và cũng có những người đem theo tấm lòng giống như người thu thuế. 바리새인 같은 마음은 이런 겁니다. Người đem theo cái tấm lòng giống như người Pharisee là như thế này ạ. 내가 무슨 죄인이야? Gì mà tôi có phải là tội nhân đâu. 나만 죄인인가? Có phải mỗi mình tôi là 나 tội nhân 그래도 đâu. 열심히 살았어. Dẫu vậy thì tôi cũng đã sống chăm chỉ rồi. 예, 열심히 사신 걸 잘 사셨는데요. Vâng, hiển nhiên thì cái việc mà sống chăm chỉ là sống tốt ạ. 하나님 앞에 죄가 있으십니다. Nhưng mà vẫn có tội lỗi trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 심판받을 죄가 있으십니다. Có cái tội lỗi để phải chịu sự phán xét ạ. 그런 마음으로는 복음을 깨닫지 못해요. Và với cái tấm lòng như thế vậy thì sẽ không thể nhận biết ra tin lành ạ. 그런데 세리 같은 마음은요, Nhưng mà người có tấm lòng giống như người thu thuế thì sao ạ? 정말 마음이 아픈 거예요. Thì tấm lòng thực sự cảm thấy đau đớn ạ. 두려운 거예요. Và cảm thấy sợ hãi ạ. 다른 사람이 아니라 내가 죄인인 걸 알았거든요. Bởi vì nhận biết được rằng mình là một tội nhân chứ không phải là người khác là tội nhân. 분명히 기도하고 오신 분들도 있을 겁니다. Và rõ ràng là trong chúng ta ở đây cũng có những người đã cầu nguyện rồi hôm nay đến đây ạ. 하나님, 저 좀 구원해 주세요. Đức Chúa Trời ơi, xin hãy cứu rỗi con. 저는 죄인입니다. Bởi vì con là một tội nhân. 그런 마음으로, 겸손한 마음으로 오신 분들은 오늘 구원 받으실 수 있을 거예요. Những người nào mà đã ăn năn rồi khiêm nhường và đem theo cái tấm lòng như thế đến đây thì ngày hôm nay sẽ có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 그게 정직한 겁니다. Đấy chính là ngay thẳng thật thà đấy ạ. 구원은 정직한 사람이 받아요. Sự cứu rỗi thì chỉ có những người nào mà ngay thẳng mới có thể nhận được ạ. 하나님 앞에 자신을 인정하는 사람이 구원받을 수 있습니다. Người nào mà thừa nhận con người của mình trước mặt Đức Chúa Trời thì người đó có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 자기가 하나님 앞에 죄인임을 인정하는 것이 회개예요. Việc mà thừa nhận mình là một tội nhân trước mặt Đức Chúa Trời đó chính là ăn năn đấy ạ.
여러분, 이것이 구원받지 못한 사람의 운명과 같습니다. Cái điều này giống như là một cái vận mệnh của những người chưa nhận được sự cứu rỗi vậy ạ. 이 사람은 수영을 할 줄 몰라요. Người này thì không biết bơi ạ. 시간 지나면 죽는 거예요. Thời gian qua đi thì người này chắc chắn sẽ chết. 구원받지 못한 사람은요, Những người mà chưa nhận được sự cứu rỗi 시간 지나면 죽고 죽음 위에 심판받고 지옥 가는 겁니다. thì thời gian qua đi người đó họ sẽ chết, rồi sau khi chết họ sẽ chịu sự phán xét và rơi xuống địa ngục ạ. 내가 할 수 있는 건 아무것도 없어요. Và cái việc mà mình có thể làm được thì chẳng có việc gì hết ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Ngài phán 가라사대 giờ 때가 đã chọn 찼고 vương quốc 하나님의 Đức Chúa 나라가 Trời đã đến 가까웠으니 gần. Các ngươi hãy 회개하고 ăn năn và 복음을 tin nhận tin lành. 믿으라. 여기 복음이 있습니다. Ở đây có tin lành ạ. 기쁜 소식, 좋은 소식이에요. Tin lành là tin tức tốt lành, là tin vui ạ. 제가 지금부터 복음을 전해드릴 겁니다. Bây giờ thì thầy sẽ truyền giao tin lành cho mọi người ạ. 죄인에게 가장 기쁜 소식이에요. Đây là một cái tin tốt lành nhất, tin tốt đẹp nhất dành cho tội nhân ạ. 복음의 내용은 정말 쉽습니다. Nội dung của tin lành thì rất là dễ ạ. 그런데 복음을 믿으라라는 말씀 전에 한 가지 명령이 있습니다. Nhưng mà trước cái câu là hãy tin nhận tin lành thì có một cái mệnh lệnh khác ạ. 무엇입니까? Đó là gì ạ? 무엇이에요? Đó là gì ạ? 회개하고. Đó là hãy ăn năn ạ. 복음을 알지만 삶이 변하지 않는 이유가 있습니다. Có cái lý do vì sao mình biết nội dung tin lành nhưng mà đời sống của mình không có sự thay đổi ạ. 복음의 내용을 알지만 삶이 변하지 않는 이유가 있습니다. Có cái lý do vì sao mà mình biết tin lành nhưng mà đời sống của mình lại không có thay đổi đấy ạ. 회개를 해본 적이 없어요. Đó là bởi vì mình chưa bao giờ ăn năn ạ. 하나님 앞에 간절하게 기도해 본 적이 없어요. Và mình cũng chưa bao giờ cầu nguyện khao khát trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님 저 죄인입니다. Đức Chúa Trời ơi, con là một tội nhân. 하나님 저 구원해 주세요. Đức Chúa Trời xin hãy cứu rỗi con. 저 지옥이 정말 두렵습니다. Con thực sự rất sợ địa ngục. 저 정말 구원해 주세요. Chúa ơi, xin Chúa hãy thực sự cứu rỗi con. 그런 회개의 기도를 해본 적이 없어요. Những cái người mà không có đời sống thay đổi á, 예. thì là cái người mà chưa bao giờ ăn năn đấy. 그러면요, 복음을 들어도 믿어지지가 않아요. Thế nên là dù có nghe tin lành đi chăng nữa thì cũng không tin được ạ. 여러분은 언제 회개를 해보셨어요? Mọi người đã từng ăn năn khi nào ạ? 하나님 앞에 언제 회개해 보셨습니까? Mọi người đã từng ăn năn trước mặt Đức Chúa Trời khi nào ạ? 회개를 하고 복음을 들어야 복음을 믿을 수 있는 거예요. 믿어지는 거예요. Phải ăn năn rồi nghe tin lành thì mới có thể tin vào tin lành được ạ. 자, 지금까지 회개 안 해보신 분들은 지금 회개하는 마음으로, 지금부터라도 회개하는 마음으로 들어보세요. Những ai mà chưa ăn năn ấy, thì ngay từ giây phút này thì hãy đem theo cái tấm lòng ăn năn đi ạ. 여호와는 중심을 보십니다. 우리 마음을 보세요. Bởi vì Đức Chúa Trời, Đức Giê-hô-va nhìn thấy trong lòng chúng ta. 지금 이 순간에 하나님 저 도와주세요. 저 구원해 주세요. 라는 회개 기도를 해보세요. Ngay trong khoảnh khắc này mọi người hãy cầu nguyện trong lòng rằng Đức Chúa Trời ơi, con là một tội nhân, xin Chúa hãy cứu rỗi con đi ạ. 그래야 여러분이 복음을 믿으실 수 있어요. Phải như vậy, phải đem theo tấm lòng như thế thì mọi người mới có thể tin vào tin lành được ạ. 지금부터 복음을 전해드립니다. Bây giờ thì thầy sẽ truyền giao tin lành cho mọi người ạ. 주의 백성에게 그 죄사함으로 말미암는 구원을 알게 하리니. Để dân Ngài nhờ sự tha tội mà biết sự cứu rỗi ạ. 예, 여러분들 구원 받으셔야 된다라고 계속 말씀드리고 있습니다. Thầy đang liên tục nói với mọi người rằng mọi người phải nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원은 좀 어려운 단어예요. Sự cứu rỗi là một từ khó ạ. 우리가 평소에 잘 쓰지 않는 단어입니다. Bởi vì cái từ sự cứu rỗi này là ngày thường chúng ta không hay sử dụng. 쉽게요. 죄 용서예요. Nói một cách dễ hiểu cho từ sự cứu rỗi này, đó nó có ý nghĩa là sự tha tội ạ. 죄 용서를 받아야 천국 갑니다. Tức là mình phải nhận được sự tha tội thì mình mới có thể đi vào thiên đàng. 병고침을 받아야 천국 가는 게 아니에요. Chứ không phải là được chữa lành bệnh là được đi vào thiên đàng đâu ạ. 기적을 체험해야 천국 가는 게 아닙니다. Rồi cũng không phải là trải nghiệm được kỳ tích là vào được thiên đàng đâu ạ. 죄사함을 받아야 천국 가는 거예요. Mà phải nhận được sự tha tội thì mới có thể vào được thiên đàng ạ. 죄사함은 구원인데요. Sự tha tội là sự cứu rỗi ạ. 구원은 이런 겁니다. Sự cứu rỗi là như thế này. 여기 두 사람이 무엇을 하고 있을까요? Hai người này đang làm gì đấy ạ? 예, 이 하얀 옷 입은 사람이 물에 빠져 죽을 뻔했어요. Cái đứa bé mà áo trắng này đây thì nó bị rơi xuống dưới nước và suýt bị chết đuối. 그 사람을 보고 이 파란색 옷 입은 사람이 물 속으로 들어갔습니다. Nhưng mà khi mà thấy cái hình ảnh đứa bé nó sắp chết đuối ấy, thì cái người mặc áo xanh này mới nhảy vào trong hồ này. 그래서 이 하얀 옷 입은 사람이 살아났어요. 물 밖으로 Và 빠져나왔어요. sau đó thì cái em mặc áo trắng này thì đã được
đem lên trên bờ và đã được cứu ra khỏi nước đó. 그럴 때 이 흰 옷 입은 사람이 물에서 구원을 받았다라고 합니다. Thế thì lúc đó thì cái người mặc áo trắng này sẽ được gọi là được cứu rỗi ra khỏi nước đấy ạ. 죽을 위기였습니다. Lúc đấy là suýt chết đúng không ạ? 그런데 다른 tuy nhiên- 사람의 도움으로 살아난 거예요. Tuy nhiên nhờ sự giúp đỡ của người khác mà đã được sống sót ạ. 그게 구원입니다. Đấy là sự cứu rỗi ạ. 불이 났습니다. Cháy rồi ạ. 이 불타는 집 안에 사람이 있었어요. Và trong cái căn nhà đang cháy thì có người ạ. 아직 빠져나오지 못했어요. Vẫn chưa thoát ra khỏi được ạ. 그런데 소방관의 도움으로 이 집에서 빠져나왔습니다. Nhưng mà nhờ sự giúp đỡ của những người lính cứu hỏa mà người đó đã được giải cứu ra bên ngoài. 예, 불에서 구원받은 거예요. Thế thì người này đã nhận được sự cứu rỗi ra khỏi lửa đấy ạ. 그대로 있으면 죽는 거였는데요. Nếu như mà người đó cứ để mặc như thế vậy thì người đó sẽ chết ở trong lửa đó. 소방관의 도움으로 생명을 건졌어요. Nhưng mà nhờ sự giúp đỡ của người lính cứu hỏa mà tính mạng của người này đã được giải cứu ạ. 이것을 불에서 구원을 얻었다라고 합니다. Và người ta gọi đó là được cứu rỗi khỏi lửa. 여러분, 구원받지 못하신 분들, 여러분들은요, 구원을 얻으셔야 돼요. 어디에서요? 지옥에서요. Còn mọi người chưa nhận được sự cứu rỗi thì mọi người cần phải nhận được sự cứu rỗi như thế nào? Phải được cứu rỗi ra khỏi địa ngục ạ. 죄에서요. Khỏi tội lỗi ạ. 지옥에서요. Khỏi địa ngục ạ. 왜냐하면 Tại vì sao ạ? 우리 힘으로는 지옥에서 절대 나올 수가 없어요. Tại vì bằng sức của chúng ta thì chúng ta không thể nào mà thoát ra khỏi địa ngục được ạ. 내 힘으로는요. Nhưng không bằng sức của chúng ta thì không được đâu ạ. 자, 하나님 앞에 나는 죄인입니다. Trước mặt Đức Chúa Trời mình là một tội nhân ạ. 이 죄 때문에 나와 하나님 사이가 막혀 있어요. Và bởi tội lỗi này ạ mà mối quan hệ giữa mình với Đức Chúa Trời bị ngăn chặn lại ạ. 이 죄 때문에 나는 심판받습니다. Và bởi tội lỗi này mà mình phải chịu sự phán xét ạ. 자, 그러면 어떻게 죄를 용서받을 수 있을까요? Nếu vậy thì phải làm như thế nào thì tội lỗi của mình mới được tha? 하나님의 법은 Luật pháp của Đức Chúa Trời là gì ạ? 죄의 삭은 사망입니다. Tiền công của tội lỗi là sự chết ạ. 죽어야 돼요. Là phải chết đấy ạ. 생명이 필요해요. Là cần có cái sinh mạng ạ. 자, 하나님의 법입니다. Đây là luật của Đức Chúa Trời ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nha. 육체의 생명은 피에 있습니다. Vì chính 육체의 huyết là 생명이 sinh mạng 피에 nên mới 있으므로 chuộc tội được. 피가 죄를 속하느니라는요. 용서가 된다. 죄값을 치러진다. 이제 이런 뜻이에요. Chuộc ở đây có nghĩa là tội lỗi được tha và tội lỗi đã được trả giá rồi đấy ạ. 죄가 용서받기 위해서는 피가 필요합니다. Và để có thể trả giá cho tội lỗi á, thì cần phải có huyết ạ. 예. 피 흘려서 생명이 죽어야 돼요. Tức là sinh mạng phải chết rồi đổ huyết ra thì mới được ạ. 피 흘림이 없은즉 죄사함이 없느니라. Không đổ huyết thì không có sự tha thứ ạ. 그러니까 피 흘려 죽어야 죄가 용서가 되는 거예요. Thế nên là sinh mạng phải đổ huyết rồi chết á, thì tội lỗi mới được tha. 자, 그런데 우리 생각해 보겠습니다. Nhưng mà chúng ta hãy nghĩ mà xem ạ. 이게 여러분입니다. Đây là mọi người. 이게 여러분의 죄예요. Đây là tội của mọi người. 하나님께서 여러분을 미워하실까요? 여러분의 죄를 Đức 미워하실까요? Chúa Trời ghét mọi người hay là Đức Chúa Trời ghét tội lỗi của mọi người ạ? 여러분을 미워하실까요? 여러분의 죄를 미워하실까요? Đức Chúa Trời ghét mọi người hay là ghét tội lỗi của mọi người ạ? 예, 여러분의 죄입니다. Đức Chúa Trời ghét tội lỗi của mọi người ạ. 하나님께서 우리를 창조하신 목적이 사랑의 대상으로 창조하신 거예요. Mục đích mà Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra con người chúng ta là sáng tạo như là một đối tượng yêu thương của Chúa ạ. 하나님은 우리와 영원히 함께 살고 싶어 하셔요. Và Đức Chúa Trời thì muốn sống cùng với chúng ta mãi mãi ạ. 천국에서요. Ở trên thiên đàng ạ. 영원히요. Mãi mãi ạ. 근데 문제는 죄예요. Nhưng mà vấn đề của chúng ta là tội lỗi ạ. 죄의 삭은 사망입니다. Tiền công của tội lỗi tức là cái giá phải trả cho tội lỗi là sự chết ạ. 하나님은 공의로우신 분이라서 죄에 대해 반드시 심판을 하십니다. Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng công bằng, công chính. Thế nên về tội lỗi thì Ngài nhất định sẽ xét xử, phán xét ạ. 죄는요 그냥 말로 용서해 줄게라고 할 수가 없어요. Cái tội lỗi này thì không thể nào mà tha thứ bằng lời nói được ạ. 죄값을 치러야 돼요. Mà tội lỗi thì phải trả giá ạ. 그게 피 흘려 죽는 거예요. Đó là việc phải đổ huyết rồi chết ạ. 근데 죄에 대한 심판을 받으면요 우리 모두 다 지옥 갑니다. 천국 갈 수 있는 사람이 아무도 없어요. Tuy nhiên nếu như chúng ta phải chịu cái sự phán xét về tội lỗi ấy, thì tất cả chúng ta ai cũng sẽ phải đi xuống địa ngục, không một ai được vào thiên đàng đâu ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao? 하나님은 사랑의 하나님이시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương ạ. 그래서 하나님께서 우리에게 주신 법이 있습니다. Thế nên có một cái luật mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta. 대신 죄값을 치르는 법이에요. Đó chính là cái luật
chuộc tội lỗi thay ạ. 대신 죄값을 치르는 거예요. Đó chính là việc mà trả giá tội lỗi thay cho đấy ạ. 이스라엘 백성을 통해서 그걸 보여주셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã cho chúng ta thấy được cái điều đó thông qua dân Israel ạ. 여기가 그 죄를 씻기 위한 제사를 드리는 곳이에요. Nơi này chính là nơi mà người ta dâng sinh tế để rửa tội lỗi của mình ạ. 여기 보시면 동물들이 있습니다. Chúng ta nhìn vào đây thì có những con động vật đúng không ạ? 그리고 사람들이 있고요. Rồi cũng có người. 흰 옷 입은 사람들은 이 제사, 죄를 씻는 제사를 드리는 사람들이에요. Những cái người mà mặc áo màu trắng á, là những cái thầy tế lễ, dâng tế lễ ạ. 어떤 사람이 자기 죄를 깨달았어요. Có ai đó thì đã nhận biết ra tội lỗi của mình. 죄 때문에 무서웠습니다. Rất là sợ hãi vì tội lỗi của mình. 왜냐면 죄는 심판을 받잖아요. Bởi vì có tội lỗi thì phải chịu sự phán xét ạ. 그러면 깨끗한 동물을 준비합니다. Thế thì người này sẽ chuẩn bị một cái con động vật thật là thánh khiết ạ. Thanh sạch. 양이나 염소 같은 깨끗한 동물을 준비해요. Tức là phải chuẩn bị một con động vật giống như con chiên hay con dê, nhưng mà nó phải sạch sẽ ạ. 장애가 없어야 돼요. Sạch sẽ ở đây có nghĩa là gì? Là không có khuyết tật đấy ạ. 건강한 제물을 준비해야 합니다. Và phải chuẩn bị một con động vật khỏe mạnh ạ. 그러면 그 동물을 데리고 여기에 와요. Rồi họ đem theo con động vật đó đến đây ạ. 그러면 이 제사를 지내는 사람 앞에서 죄를 지은 사람이 동물의 머리에 손을 얹습니다. Thế thì đứng trước cái nơi dâng tế lễ này thì cái người nhận biết ra tội lỗi của mình phải đặt tay lên trên đầu của con động vật ạ. 그러면 하나님께서 이 사람의 죄가 그 동물에게 넘어간 것으로 봐주시는 거예요. Vậy thì Đức Chúa Trời sẽ coi như là tội lỗi của người này đã được chuyển sang cho con động vật ạ. 자, 죄의 삭은 사망입니다. 그죠? Tiền công của tội lỗi là sự chết đúng không ạ? 원래 이 사람의 죄 때문에 이 사람이 죽어야 되는데 Vốn dĩ vì tội lỗi của người này mà người này đáng ra phải bị giết chết. 이 사람이 동물에 안수했기 때문에 이 사람의 죄가 동물에게로 넘어가는 Nhưng mà 거예요. bởi vì người này đã đặt tay lên trên đầu con động vật nên tội lỗi của người này đã được chuyển sang cho con động vật. 그래서 동물이 죽습니다. Thế nên con động vật bị giết chết ạ. 죄 지은 사람이 자기가 가져온 동물, 예물을 죽입니다. Người mang theo con động vật đó đến thì phải tự tay mình giết chết con động vật đó. 그러면 동물에게서 피가 쏟아지겠죠. Và khi mà đâm con động vật đó thì máu của nó sẽ đổ ra đúng không ạ? 예, 그 피를 가지고 여기 안에 들어갑니다. Rồi thầy tế lễ sẽ nhận lấy máu của con động vật đó đem vào trong này. 예, 제사 지내는 이 집행하는 사람들이요. 그러면 하나님이 그 피를 보시고 그 사람의 죄를 용서해 주셔요. Thế thì Đức Chúa Trời sẽ nhìn thấy máu của con động vật đó rồi tha thứ tội lỗi cho người đấy ạ. 1년 동안의 죄를요. Tha thứ tội lỗi trong vòng 1 năm ạ. 자, 영상으로 한번 Chúng 보겠습니다. ta cùng xem video nhé. 죄 지은 사람이 양, 이제 제물을 가져왔어요. Người mà mang tội thì mang theo con sinh tế là con cừu đến ạ. 이 제사장이 양을 검사하는 겁니다. 깨끗한가? Và thầy tế 흠이 lễ này thì 있는가? kiểm tra xem là con động vật này nó có sạch sẽ không, nó có bị khuyết tật không? 네, 없어요. Không có ạ. 그러면 죄를 지은 사람이 양에게 네, 안수를 합니다. Thế 머리에 thì 손을 người 얹어요. phạm tội này thì sẽ đặt tay lên trên đầu của con động vật đó. 그러면 이 사람의 죄가 양에게 thì 넘어갔다고 하나님이 봐주시는 거예요. Thế thì Đức Chúa Trời sẽ xem như là tội lỗi của người này đã được chuyển sang cho con động vật. 죄의 삭은 사망이죠. Bởi vì tiền công của tội lỗi là sự chết. 죄 지은 사람이 자기가 가져온 예물을 죽입니다. Thì người mà có tội đó thì sẽ giết chết cái con động vật mình đem đến. 그리고 동물은 태우고요. Rồi thiêu con động vật đó. 피는 하나님 앞에 쏟습니다. Đã đổ máu trước mặt Đức Chúa Trời đấy ạ. 그러면 하나님께서 이 사람의 죄를 1년 동안 용서해 주시는 거예요. Thế thì Đức Chúa Trời sẽ tha thứ tội lỗi của người này trong vòng 1 năm ạ. 이게 대신 죄값을 치르는 법이에요. Đây chính là cái luật trả giá tội lỗi thay đấy ạ. 자, 이 죄인이 자기가 가져온 예물에 손을 얹으니까 죄가 동물에게 넘어갔어요. Bởi vì người này đặt tay của mình lên trên đầu con động vật nên tội lỗi của người này đã được chuyển sang cho con động vật ạ. 자, 죄의 삭은 사망입니다. 이제 누가 죽여야 됩니까? Cái giá phải trả cho tội lỗi là sự chết. Vậy thì bây giờ ai sẽ phải bị giết chết ạ? 양이요. Con cừu đúng không ạ? 그러면 양은 누구 죄 때문에 죽은 거예요? Thế thì con cừu này, con chiên này là chết vì tội lỗi của ai ạ? 이 사람 죄 때문에요. Bởi vì tội lỗi của người này ạ. 이렇게 죄가 처리가 되는 거예요. Tội lỗi được xử lý như thế vậy đấy ạ. 자, 성경 말씀을 보면요. Chúng ta xem một câu ở trong sách Kinh Thánh ạ. 자, 만일 평민의 하나가 여호와의 금령 중 하나라도 부지 중에 범하여 허물이 있었다가 Nếu một thường dân vô ý phạm một trong các điều răn của Đức Giê-hô-va, làm điều không được phép làm nên đã phạm tội. 평민 한 사람이 죄를 지었어요. Một thường dân đã phạm tội rồi ạ.
근데 제가 죄 지은 것을 깨달았어요. Nhưng mà người này đã nhận biết ra mình đã phạm tội. 죄의 삭은 사망입니다. Và tiền công của tội lỗi là sự chết, đúng không ạ? 그러면 예물을 준비해야 돼요. Thế thì người này phải chuẩn bị một con sinh tế. 예. 예물을 가지고 속죄 제사, 죄 용서함을 받는 제사 드리는 곳으로 갑니다. Đem theo con sinh tế đó đến cái nơi để mình được các thầy tế lễ là dâng sinh tế chuộc tội cho. 그러면 그 사람이 머리에 이렇게 손을 대고 Thế thì người đó sẽ đặt tay trên đầu của con sinh tế. 예, 그러면 그때 이 사람의 죄가 동물에게로 넘어가는 걸로 하나님 봐주시는 Thế 거예요. thì trong khoảnh khắc đó, Đức Chúa Trời sẽ coi như là tội lỗi của người này đã được chuyển sang cho con động vật. 그리고 죽이는 겁니다. Rồi sau đó giết chết con động vật đó. 죄의 삭은 사망이요. Tiền công của tội lỗi là sự chết ạ. 그러면 이제 제사장은 그 피를 가지고 하나님이 정하신 곳 그곳에 이제 피를 붓습니다. Thế thì thầy tế lễ sẽ lấy máu của cái con động vật đã chết đó rồi đổ 여기 rồi đổ hết cái phần máu đó dưới chân bàn thờ thì 그러면 하나님께 향기롭게 된다. 하나님이 받으신다라는 거예요. thế thì cái tế lễ đó là có hương thơm đẹp lòng Đức Chúa Trời, tức là Đức Chúa Trời sẽ chấp nhận và tha thứ cho đấy ạ. 예, 이렇게 죄 용서함을 받고 죄값을 치르고 용서함을 받는 거예요. Được chuộc tội như thế vậy và tội lỗi của mình được tha đấy ạ. 이렇게요. Như thế này ạ. 자, 그러면 여기 계신 분들도 동물 한 마리를 잡아야 될까요? Nếu vậy thì có phải là mọi người ở đây phải mỗi người bắt lấy một con động vật không ạ? 죄 용서 받아야 되잖아요. Nhưng mà chúng ta phải nhận được sự tha tội mà. 근데 이 이스라엘에게 주신 이 죄 법은요, 모형입니다. Nhưng mà cái luật mà Đức Chúa Trời ban cho dân Israel này, cái luật chuộc thay này, nó chỉ là một cái hình bóng mà thôi ạ. 엄밀하게 따지면 사람의 죄는 사람이 대신 죽어야 합니다. Tức là nếu như mà con người phạm tội thì con người phải chết ạ. 내 죄 때문에 나 대신에 사람이 죽어야 돼요. Tức là tội lỗi mình đã phạm đó thì con người phải chết thay cho mình thì mới được ạ. 여러분 대신에 죽어 주실 분이 있습니까? Nhưng mà mọi người có ai mà có thể chết thay cho mọi người không ạ? 여러분 대신 죽어 주실 분 있으세요? Mọi người có ai mà có thể chết thay cho mình không ạ? 어머니라고 하실 수도 있겠죠, 누군가는. Ai đó thì có thể đáp trả lời rằng là mẹ của em có thể chết thay cho em. 네, 그런데 어머니는 대신 죽을 수 있는 자격이 안 돼요. Nhưng mà mẹ thì không có cái tư cách để chết thay cho mình ạ. 왜냐하면 대신 죽으려면 죄가 없어야 합니다. Tại vì nếu như mẹ muốn chết thay cho mình thì mẹ phải không có tội lỗi thì mới được ạ. 그러니까 우리에게는 한 사람이 필요하거든요. Thế nên là chúng ta cần phải có một người ạ, 죄가 없는 사람. một người không có tội ạ. 그리고 나를 죽을 만큼 사랑하는 사람. Và là người mà yêu thương mình đến nỗi có thể chết vì mình. 누가 있을까요? Có ai không ạ? 이 세상에 죄 없는 사람 있습니까? 없습니까? Ở trên thế giới này có người nào là người không có tội không ạ? 이 세상에 죄 없는 사람 있어요, 없어요? Ở trên thế gian này có người nào là người không có tội không ạ? 없어요. Không có ạ. 그래서 하나님께서 한 사람을 준비해 주셨어요. Thế nên Đức Chúa Trời đã chuẩn bị một người rồi ạ. 하나님이 제사와 예물을 원치 아니하시고 오직 나를 위하여 한 몸을 예비하셨도다. Nhưng Chúa đã chuẩn bị một thân thể cho tôi ạ. 하나님께서 우리를 위해 예비해 주신 한 분이 계십니다. Có một đấng mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn cho chúng ta. 그분이 바로 예수님이세요. Đấng đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님은 하나님의 아들이십니다. Đức Chúa Giêsu là con trai của Đức Chúa Trời ạ. 올해가 2025년입니다. Năm nay là năm 2025 ạ. 예수님이 이 땅에 오신 지 2025년째 되는 해예요. Tức là năm thứ 2025 sau khi Đức Chúa Giêsu đến thế giới này đấy ạ. 예수님이 이 땅에 왜 오셨을까요? Tại sao Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này ạ? 우리를 구원해 주러 오셨어요. Chúa đã đến để cứu rỗi chúng ta. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhá. 믿보다 모든 사람이 받을 만한 이 말이여 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 세상에 임하셨다 하였도다. 죄인 중에 내가 괴순이라. 예. 이 말은 확실합니다. Lời này là lời chắc chắn ạ. 이 말은 우리가 받아야 합니다. Và lời này chúng ta phải hoàn toàn đáng tiếp nhận ạ. 여러분 잘 들으셔야 돼요. Mọi người phải lắng nghe thật kỹ nha. 여러분에게 중요한 말씀이에요. Bởi vì đây là lời quan trọng đối với mọi người đấy ạ. 예수님이 오신 이유가 기록되어 있습니다. Ở trong này có ghi chép cái lý do vì sao Đức Chúa Giêsu đã đến ạ. 예수님께서 이 땅에 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến trong thế gian này ạ. 왜요? Tại sao ạ? 죄인을 구원하시려고요. Để cứu vớt tội nhân ạ. 누가 죄인입니까? Ai là tội nhân ạ?
누가 죄인이에요? Ai là tội nhân ạ? 네, 나예요. Mình 맞아요. đúng rồi ạ. 죄인 중에 내가 괴순이라. Trong những tội nhân, ta là người đứng đầu ạ. 예, 그러면 예수님께서 죄인을 구원하시려고 오셨다라는 것은 예수님께서 나를 위해서 오신 거예요. Thế nên là cái câu mà Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian để cứu vớt tội nhân này có nghĩa là Đức Chúa Giêsu đã đến để cứu vớt mình đấy ạ. 예, 예수님께서 여러분을 구원해 주시려고 오셨어요. Đức Chúa Giêsu đã đến để cứu vớt mọi người ạ. 이 땅이에요. Ở trên Chúa đã đến trên đất này đấy 예, ạ. 예수님은 죄가 없으신 분입니다. Đức Chúa Giêsu là đấng không có tội lỗi nào cả. 그에게는 죄가 없느니라. Trong Ngài không có tội lỗi nào cả. 지금부터 이 성경에 나오는 이 우리가 성경 말씀을 확인할 텐데요. Từ giờ về sau là chúng ta sẽ liên tục kiểm tra những cái câu ở trong sách Kinh Thánh ạ. 자, 성경에 쫌따 우리죠. 태잔, 세상 또는 죄인 이 말이 나오면요. 바로 나로 바꿔서 생각을 하세요. Thế thì khi bây giờ xuất hiện cái câu Kinh Thánh ở trên màn hình mà có xuất hiện những cái từ như là chúng ta, thế gian hay là tội nhân thì chúng ta phải thay thế những cái từ đó thành mình nhá. 나는 우리에 포함이 됩니다. Bởi vì mình cũng được bao gồm ở trong chúng ta. 나는 세상 사람입니다. Và mình cũng là người thế gian. 내가 죄인입니다. Rồi mình là một tội nhân đúng không ạ? 맞습니까? Đúng không ạ? 그러니까 우리 세상 죄인이라는 단어가 나오면 바로 나로 바꿔서 생각을 하세요. Thế nên là mỗi khi mà có xuất hiện cái từ chúng ta, thế gian, tội nhân này thì chúng ta cần phải thay ngay thành mình và nghĩ là mình ạ. 내가 제일 중요하잖아요. Bởi vì mình là quan trọng nhất mà đúng không ạ? 여러분, 제가 여기서 사진을 찰칵 하고 찍었습니다. Thầy ở đây thì chụp một phô ảnh cho mọi người 그리고 여러분들에게 나눠드렸어요. và sau đó là thầy phát cho mọi người mỗi người một tấm. 그러면 누구를 가장 먼저 찾으실래요? Thế khi mà nhận được cái tấm ảnh đó thì mọi người sẽ nhìn ai đầu tiên, tìm ai đầu tiên ạ? 예, 맞습니다. Đúng rồi ạ. 내가 잘 나오면 이 사진은 좋은 사진이고요. 내가 못 나오면 이 사진은 잘 안 나온 사진이에요. Nếu mà mình đẹp thì mình sẽ nói là ôi cái bức này chụp đẹp. Còn nếu mà mình xấu thì mình bảo là cái bức này xấu. 내가 중요한 거예요. Thế là mình là quan trọng ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Kìa chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 이 세례요한이라고 하는 사람이 예수님을 소개합니다. Có một người tên là Giăng Báp-tít và đang giới thiệu về Đức Chúa Giêsu ạ. 보라. Kìa, 예, 여러분들도 보셔야 돼요. thế mọi người cũng cần phải xem ạ. 예수님이 누구신지 아셔야 합니다. Mọi người cũng cần phải biết là Đức Chúa Giêsu là ai ạ. 예수님이 이 땅에 왜 오셨는지 아셔야 해요. Và cũng cần phải biết là tại sao Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này ạ. 반드시 아셔야 돼요. Nhất định phải biết ạ. 보라. Kìa, hãy nhìn xem ạ. 그분은 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Đấng ấy chính là chiên con của Đức Chúa Trời, là đấng cất tội lỗi của thế gian đi ạ. 이스라엘 사람들에게 양은 어떤 의미였습니까? Đối với người Israel thì con cừu, con chiên nó có ý nghĩa gì ạ? 죄 때문에 대신 죽는 예물이었잖아요. 동물이었잖아요. Chẳng phải con cừu nó chính là một cái con sinh tế, một con động vật để chết thay chuộc tội cho con người hay sao ạ? 죄를 지은 사람이 양을 준비했었잖아요. Chẳng phải lúc nãy chúng ta xem ấy, người đã phạm tội thì đã chuẩn bị một con động vật là con cừu đúng không ạ? 근데 예수님은 하나님의 어린 양이십니다. Nhưng mà ở đây có giới thiệu là Đức Chúa Giêsu là chiên con, là con cừu con của Đức Chúa Trời đấy ạ. 하나님이 우리를 위해서 준비해 주신 분입니다. Tức là Đức Chúa Giêsu này chính là đấng mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cho chúng ta đấy ạ. 보라, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi ạ. 하나님이 우리를 위해서 예수님을 보내주셨어요. Đức Chúa Trời đã vì chúng ta mà sai Đức Chúa Giêsu đến thế giới này ạ. 이유는 Lý do là gì ạ? 우리 죄 때문에 예수님이 대신 심판 받으시려고요. Đó là để cho Đức Chúa Giêsu chịu sự phán xét thay cho tội lỗi của chúng ta. 세상 죄가 무엇일까요? Thế thì tội lỗi của thế gian ở đây là gì ạ? 세상 사람들이 세상에서 짓는 모든 죄입니다. Đó là bao gồm tất cả mọi tội lỗi của tất cả những người đang sống ở trên thế gian này. 아까 세상이라는 단어가 나오면 누구로 바꿔서 생각하기로 했습니까? Lúc nãy thầy đã nói rồi khi mà có xuất hiện cái từ thế gian thì chúng ta phải thay bằng gì ạ? 네. 그러면 예수님께서는 누구 죄를 지고 가신 거예요? Thế thì vậy thì Đức Chúa Giêsu đến là cất tội lỗi của ai đi ạ? 누구 죄요? Tội lỗi của ai ạ? 네, 내 죄요. Tội lỗi của mình đấy ạ. 내가 이 세상에 태어났을 때부터 죽을 때까지 지은 모든 죄를 예수님께서 2000년 전에 가져가신 거예요. Tất cả tội lỗi mình đã phạm từ lúc mình sinh ra cho đến khi mình chết đi đó thì Đức Chúa Giêsu đã gánh lấy hết đi rồi và cất hết đi rồi.
그러니까 내 평생의 죄가 있는데요. Mình thì sẽ có những cái tội lỗi mình phạm cả đời. 예수님께서 세상 죄를 지고 가실 때 2000년 전에 세상 죄를 지고 가실 때에 Mà cách đây hơn 2000 năm trước, lúc mà Đức Chúa Giêsu cất tội lỗi của thế gian đi, 내 죄도 지고 가셨어요. thì Chúa cũng đã gánh luôn cả tội lỗi của chúng ta đi rồi ạ. Tội lỗi 죄의 của mình đi rồi ạ. 삭은 사망입니다. Mà cái giá phải trả cho tội lỗi là sự chết, đúng không ạ? 그래서 예수님께서 십자가에서 못 박히신 거예요. Thế nên Đức Chúa Giêsu mới bị đóng đinh ở trên thập tự giá ạ. 누구 죄 때문에요? Vì tội lỗi của ai ạ? 내 죄 때문에요. Vì tội lỗi của mình ạ. 예수님 죄가 아니라 내 죄 때문에요. Không phải là vì tội lỗi của Đức Chúa Giêsu mà vì tội lỗi của mình đấy ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhá. Tất 우리는 cả 다 chúng 양 ta đều như 같아서 chiên đi 그릇 lạc, 행하여 ai 각기 theo 제 đường 길로 nấy. 갔거늘 Đức Giê-hô-va đã làm 여호와께서는 cho 우리 tội lỗi 무리의 của tất 죄악을 cả chúng 그에게 ta đều chất trên người. 담당시키셨도다. 이 말씀을 제가 좀 설명을 해드릴게요. Và thầy sẽ giải thích một chút về câu kinh thánh này ạ. 앞에 두 분을 모시겠습니다. Và thầy sẽ mời hai người đến đây ạ. 우리 손남 나와주시고요. Xuân Nam lên đây. 우리 작은중 형제님 Và 나와주세요. người anh em Trung bé. 네, 괜찮아요? 우리 작은중 형제님이 예수님 역할을 하겠습니다. 예수님. Người anh em Trung bé thì sẽ đóng giả là Đức Chúa Giêsu ạ. 예, 우리 손남은 모든 사람의 대표, 죄인의 대표예요. Còn Xuân Nam là đại diện cho tất cả mọi người, đại diện cho tất cả tội nhân ạ. 손남은 오늘까지 지은 죄가 있습니다. 이렇게 Có 많습니다. tội lỗi mà Xuân Nam đã phạm từ lúc sinh ra cho đến ngày hôm nay nhiều như thế này ạ. 오늘 이후로 죽을 때까지도 죄를 많이 지을 거예요. Rồi từ ngày hôm nay cho đến tận lúc chết thì cũng sẽ phạm nhiều tội lỗi nữa. 네, 죄인으로 태어났기 때문에 Bởi vì sinh ra là tội nhân, 죄가 많아요. thế nên có nhiều tội lỗi 죄를 ạ. 많이 지을 거예요. Và cũng sẽ phạm nhiều tội lỗi ạ. 우리는 다 양 같아서 그릇 행하여 각기 제 길로 갔거늘. Tất cả chúng ta đều như chiên đi lạc, ai theo đường nấy. 태어났을 때부터 하나님을 등지고 Tức là từ lúc sinh ra đã quay lưng lại với Đức Chúa Trời ạ. 죄인으로 살아갔습니다. Rồi sống như là một tội nhân. 네, 쭉 이렇게 가면 Cứ đi đến cuối 언젠가 죽을 거고 thì đến lúc nào đó sẽ chết ạ. 죽음 이후 이 죄 때문에 심판을 받을 겁니다. Và sau khi chết đi sẽ phải chịu sự phán xét về tội lỗi này ạ. 그러면 어디에 갑니까? Thế thì sau đó sẽ đi đâu ạ? 지옥에 가요. Sẽ xuống địa ngục đúng không ạ? 근데 하나님이 이걸 다 아셔요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì biết trước hết mọi điều này. 하나님은 죄인을 사랑하셔요. Và Chúa thì yêu thương tội nhân. 하나님은 모든 사람이 구원받기를 Và 원하셔요. Chúa thì muốn tất cả mọi người ai cũng nhận được sự cứu rỗi. 그런데 죄값은 반드시 치러야 합니다. Nhưng mà cái giá phải trả cho tội lỗi thì nhất định cái tội lỗi mình đã phạm thì nhất định phải trả giá. 그래서 죄인을 사랑하시는 하나님께서요. Thế nên là Đức Chúa Trời là đấng yêu thương tội nhân này. 여호와께서는 우리 무리의 죄악을 그에게 담당시키셨도다. Thì Ngài đã làm cho tội lỗi của tất cả chúng ta chất 우리 trên 모든 사람의 죄를 예수님에게 담당시키신 거예요. chất trên người Đức Chúa Giêsu. 예. 그러면 예수님이 죄인의 죄에 대해서 심판을 받으신다면요. Nếu vậy thì nếu như mà Đức Chúa Giêsu thay cho tội nhân chịu cái sự phán xét về mọi tội lỗi của tội nhân này, 다 받으셨다면 죄인은 심판 받을 필요 있어요, 없어요? Đức Chúa Giêsu đã chịu sự phán xét thay cho hết rồi thì tội nhân này có phải chịu sự phán xét nữa không ạ? 없어요. Không ạ. 심판 받을 죄가 없어요. Bởi vì bây giờ không còn tội lỗi để mà chịu sự phán xét nữa ạ. 왜냐하면 예수님이 대신 심판 받으셨기 때문에. Tại vì Đức Chúa Giêsu đã chịu sự phán xét thay cho rồi ạ. 예수님은 누구 죄 때문에 심판 받으신 거예요? Đức Chúa Giêsu đã chịu sự phán xét là thay cho tội lỗi của ai ạ? 예. 손남. Của dân Nam. 그리고 여러분의 죄. Và cũng là tội lỗi của tất cả mọi người nữa ạ. 세상 모든 사람의 죄. Tội lỗi của tất cả những người trong thế gian này ạ. 2000년 전에 이런 일이 있었던 겁니다. Cách đây hơn 2000 năm trước đã xảy ra sự việc như thế vậy đấy ạ. 우리가 몰랐을 때예요. Đó là lúc mà chúng ta vẫn chưa biết gì. 하나님께서 이렇게 하셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời đã làm như thế vậy ạ. 네, 들어가 주세요. 박수 한번 쳐 Xin 주십시오. mời về chỗ, mọi người vỗ tay ạ. 자, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhá. 우리는 tất cả 다 chúng 양 ta đều 같아서 như chiên 그릇 đi lạc, 행하여 ai 각기 theo 제 đường 길로 nấy. 갔거늘 Đức Giê-hô-va đã 여호와께서는 làm cho 우리 tội 무리의 lỗi của 죄악을 tất cả chúng 그에게 ta đều chất trên người. 담당시키셨도다. 예, 하나님이 그렇게 하셨어요. Đức Chúa Trời đã làm như thế vậy đấy ạ. 하나님은 내가 구원받길 원하셔요. Và Đức Chúa Trời thì muốn chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ. 하나님 내가 천국 가길 원하셔요. Và Đức Chúa Trời muốn mình được vào thiên đàng ạ. 그래서 하나님께서 일방적으로 그렇게 이미 행하셨습니다. Thế là phía đơn phương Đức Chúa Trời, Ngài đã làm như thế vậy xong rồi ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Người đã vì tội lỗi của chúng ta mà bị vết, vì gian ác của chúng ta mà bị thương, bởi sự trừng phạt người chịu, chúng ta được bình an, bởi làn roi người mang, chúng ta được lành bệnh. 예, 여기서 그는 예수님이십니다. Người ở đây là Đức Chúa Giêsu ạ. 자, 좀 따라고 나오면 누구로 생각하기로 했습니까?
Nếu mà xuất hiện từ chúng ta thì chúng ta phải nghĩ là ai ạ? 네, 나요. Mình ạ. 내 죄 때문에 예수님이 찔리셨어요. Bởi vì tội lỗi của mình mà Đức Chúa Giêsu đã bị vết ạ. 내 죄악 때문에 예수님이 몸이 상하셨어요. Vì tội lỗi của mình mà Đức Chúa Giêsu đã bị thương. 내 죄 때문에 예수님이 징계를 받으셨어요. 징벌을 받으셨어요. Và bởi vì tội lỗi của mình mà Đức Chúa Giêsu đã bị trừng phạt. 예수님이 나 대신 심판을 받으셨어요. 채찍에 맞으셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã thay mình chịu lần roi ạ. 그래서 나는 심판받을 죄가 이제 없는 거예요. Nên bây giờ mình không có cái tội lỗi để chịu sự phán xét nữa ạ. 예수님께서 채찍 120대를 맞으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã bị đánh 120 cái lần roi ạ. 가죽 채찍인데요. 끝에 쇠 조각이 붙어 있어요. Cái roi này là roi da và phía cuối của đầu roi thì có gắn cái mẩu sắt ạ. 그 당시에는 이 채찍을 맞다가 죽는 사람들도 많았답니다. Và nghe nói rằng vào thời đó những cái người mà bị đánh bằng cái roi da này thì chỉ bị đánh thôi mà đã chết rồi đấy ạ. 그런데 죄 없으신 예수님께서 채찍 120대를 맞으셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đấng chẳng có tội lỗi gì cả lại bị đánh 120 cái roi da. 누구 죄 때문에요? Bởi vì tội lỗi của ai ạ? 내 죄 때문에요. Vì tội lỗi của mình ạ. 우리가 이 몸으로 너무나 많은 죄를 지었어요. Bởi vì chúng ta đã đem theo cái thân thể này mà đã phạm rất nhiều tội 내 lỗi 죄 ạ. 때문에 예수님이 맞으신 거예요. Bởi vì tội lỗi của mình mà Đức Chúa Giêsu đã bị đánh như vậy đấy ạ. 예수님의 머리에 가시면류관을 쓰셨습니다. Đầu của Đức Chúa Giêsu thì bị đội mão gai ạ. 왜 죄 없으신 그분이 가시면류관을 쓰셨습니까? Tại sao đấng không hề có một tội lỗi nào lại bị đội mão gai trên đầu như vậy ạ? 우리가 이 생각으로 너무나 많은 죄를 지었어요. Đó là bởi vì chúng ta đã phạm rất nhiều tội lỗi bằng cái đầu, bằng cái suy nghĩ này của mình. 악한 생각을 많이 했어요. Đã suy nghĩ có nhiều những cái suy nghĩ gian ác ạ. 음란한 생각 많이 했어요. Đã suy nghĩ nhiều những cái suy nghĩ dâm loạn ạ. 미워하고 Ghét này, 시기하고 ghen tị này. 예, 많이 죄 지었어요. Đã phạm rất nhiều bằng cái suy nghĩ này ạ. 예수님이 그 죄값을 대신 받으시는 거예요. Thế là Đức Chúa Giêsu đã chịu cái làn roi này như vậy, đã đội máu gai này thay cho mình đấy ạ. 예수님 양 손에 그리고 양 손에 못이 박히셨습니다. Hai tay của Đức Chúa Giêsu thì đã bị đóng đinh ạ. 여러분 저는 주사 바늘만 봐도 무서워요. Cho mọi người, thầy chỉ cần khi mà đi tiêm thôi đã thấy sợ rồi ạ. 전 주사 맞을 때 고개를 돌립니다. Khi mà thầy mà đi tiêm thì thầy sẽ quay đầu đi ạ. 근데 예수님은 손에 못이 박히셨어요. 대못이. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu, tay của Chúa lại bị đóng đinh mà là cái đinh to ạ. 왜요? Tại sao ạ? 누구 죄 때문에요? Vì tội lỗi của ai ạ? 우리 죄 때문에요. Vì tội lỗi của chúng ta đấy ạ. 우리가 이 손으로 너무나 많은 죄를 지었어요. Bởi vì chúng ta đã dùng cái đôi tay này phạm rất nhiều tội lỗi rồi ạ. 예수님 발에 못이 박히셨습니다. Chân của Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh ạ. 우리가 이 발로 죄 지으러 많이 Bởi 다녔어요. vì chúng ta đã dùng cái đôi chân này mà đi phạm tội nhiều ạ. 예수님 옆구리에 창이 찔리셨습니다. Và sườn của Đức Chúa Giêsu đã bị giáo đâm vào ạ. 우리가 마음으로 너무나 많은 죄를 지은 거예요. Đó là bởi vì chúng ta đã phạm rất nhiều tội lỗi bằng tấm lòng này ạ. 예수님 죄가 없으신데요. Rõ ràng Đức Chúa Giêsu không có tội lỗi gì hết. 내 죄 때문에 이렇게 끔찍한 심판을 받으셨어요. Nhưng mà vì tội lỗi của mình mà Đức Chúa Giêsu đã phải chịu cái sự phán xét ghê tởm như thế này ạ. 나를 대신해서요. Thay mình đấy ạ. 예수님이 어떤 형벌을 받으셨는지 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhau xem Đức Chúa Giêsu đã phải chịu những cái hình phạt như thế nào nhá. 잘 보셔야 돼요. Mà chúng ta cần phải xem thật kỹ ạ. 내 죄가 얼마나 끔찍한지 알 수 있고요. Chúng ta có thể biết được rằng cái tội lỗi mình đã phạm đó nó ghê tởm như thế nào. 예수님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 알 수 있습니다. Và chúng ta cũng có thể biết được rằng Đức Chúa Giêsu yêu thương chúng ta biết bao. 예수님께서 누구 죄 때문에 이렇게 고통을 당하셨습니까? Đức Chúa Giêsu đã vì tội lỗi của ai mà chịu đau đớn như thế vậy à? 우리 죄 때문입니다. Tội lỗi của chúng ta đấy ạ. 저와 여러분의 죄 때문이에요. Vì tội lỗi của thầy và của mọi người đây ạ. 피 흘림이 없으면 죄 용서함이 없습니다. Không có sự đổ huyết thì không có sự tha tội ạ. 피가 죄를 속하느니라. Chính huyết mới chuộc tội được ạ. 죄 없으신 그 예수님께서 Đức Chúa Giêsu một đấng không hề có tội lỗi gì hết. 내 죄 때문에 Nhưng vì tội lỗi của mình 이렇게 많은 피를 흘리시고 십자가에서 돌아가셨어요. mà đã phải đổ rất nhiều máu ra như thế vậy và chết trên thập tự giá. 그리고 예수님께서 십자가에서 돌아가시기 전에 크게 외치셨습니다. Trước khi mà Đức Chúa Giêsu chết trên thập tự giá thì Chúa đã hét lên một tiếng lớn như thế này.
다 이루었다. Mọi việc đã hoàn tất ạ. 무엇을 다 이루셨을까요? Việc gì đã hoàn tất ạ? 예수님께서 이 땅에 오셨던 목적이 무엇이었습니까? Mục đích mà Đức Chúa Giêsu đến trên thế giới này là gì ạ? 그리스도 예수께서 죄인을 구원하시려고 이 땅에 임하셨다 하였도다. Đấng Christ Giêsu đã đến trong thế gian để cứu vớt tội nhân ạ. 그 죄인을 구원하시는 일을 다 이루신 거예요. Tức là mọi việc đã hoàn tất ở đây có nghĩa là Chúa đã làm xong tất cả cái việc cứu rỗi tội nhân đó rồi ạ. 죄값을 다 갚으신 거예요. Và Chúa đã trả giá cho tội lỗi xong hết rồi ạ. 그러면 우리가 우리 죄 때문에 또 심판받을 이유가 있습니까 Thế 없습니까? thì chúng ta còn lý do gì để phải chịu sự phán xét về tội lỗi của mình nữa không ạ? 심판받을 필요가 있어요, 없어요? Có cần phải chịu sự phán xét nữa không ạ? 없어요. Không ạ. 예. 왜냐하면 예수님께서 내 죄 때문에 심판 받으셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã chịu sự phán xét thay cho tội lỗi của mình rồi ạ. 그래서 심판받을 필요가 없으니 천국에 갈 수 있는 겁니다. Thế nên bây giờ mình không cần phải chịu sự phán xét nữa nên mình có thể đi vào thiên đàng ạ. 이게 예수님이 우리를 위해 이루신 일이에요. Đây chính là việc mà Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất vì chúng ta. 이 세상 사람들 안에 내가 있습니다. Ở trong những người thế gian này thì có mình ạ. 예, 다 죄인이에요. Tất cả đều là tội nhân ạ. 근데 예수님이 이 땅에 오셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này. 보라, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa, chính con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi. 예, 예수님이 2000년 전에 모든 사람의 죄를 짊어지셨습니다. Vâng, cách đây hơn 2000 năm trước, Đức Chúa Giêsu đã cất đi mọi tội lỗi của tất cả con người trên thế gian rồi ạ. 그리고 죄값을 치르셨습니다. Và Chúa đã trả giá cho tội lỗi đó rồi ạ. 피 흘려 죽으셨어요. Chúa đã đổ hết máu, đổ hết huyết ra và chết 여러분의 rồi ạ. 모든 죄값을 다 갚으셨어요. Và Chúa đã chuộc hết tội lỗi của tất cả mọi người rồi ạ. 피 흘림이 없은즉 사함이 용서가 없느니라. Không đổ huyết thì không có sự tha thứ ạ. 반대로 피 흘림이 있으면 피가 흘려지셨으면 용서가 된 거예요. Thế thì ngược lại, nếu như có đổ huyết thì sẽ có sự tha tội đúng không ạ? 이 성경은 주인공 예수님입니다. Nhân vật chính ở trong sách Kinh Thánh này chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 이 성경에 예수님에 대한 예언이 많아요. Ở trong sách Kinh Thánh này thì có rất nhiều lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu ạ. 이 말씀도 예수님에 대한 예언입니다. Đây cũng là cái lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu ạ. 내가 하나님께서 이 땅의 죄악을 하루에 제하리라. Ta sẽ cất sự gian ác khỏi đất này trong một ngày. 그 하루가 언제였을까요? Một ngày đó là ngày nào ạ? 그 하루가 언제였을까요? Cái ngày đó là ngày nào ạ? 예, 예수님이 십자가에서 피 흘려 돌아가신 날이에요. Đó chính là cái ngày mà Đức Chúa Giêsu đã đổ hết huyết của mình rồi chết trên thập tự giá đấy ạ. 모든 사람의 죄를 그 피로 다 용서하셨어요. Chúa đã dùng chính huyết của mình, dùng chính huyết của Ngài mà xóa sạch, cất sạch đi mọi tội lỗi của tất cả con người đấy ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Ngài đưa 용서와 nước vào 송아지의 nơi chí 피로 thánh một lần đủ 아니하고 cả, 오직 자기 không 피로 dùng máu dây 영원한 đực và 속죄를 bò con, 이루사 nhưng dùng chính 단번의 huyết mình 송소에 để đem đến sự cứu 들어가셨느니라. chuộc đời đời cho chúng ta. 이스라엘 사람들은 예수님 오시기 전에요. Người Israel trước khi Đức Chúa Giêsu đến ạ, 염소와 송아지의 피로 1년 동안의 지은 죄를 용서받았어요. thì họ dùng máu của dây đực và bò con thì họ được tha tội của mình trong vòng 1 năm. 그래서 매년 피로 제사를 드렸습니다. Thế nên mỗi năm, hàng năm họ đều dâng sinh tế để lấy huyết chuộc tội này ạ. 불완전한 제사예요. Đó là một cái sinh tế chuộc tội không hoàn hảo ạ. 앞으로 예수님이 오셔서 이렇게 죽으실 것을 믿고 그런 제사를 드린 거예요. Họ dâng cái tế lễ đó, đó là bởi vì họ tin rằng sau này Đức Chúa Giêsu sẽ đến như là một sinh tế đổ máu và chuộc hết tội lỗi cho họ đấy ạ. 그런데 진짜 주인공이 오셨어요. Nhưng mà thực sự sau này thì nhân vật chính đã đến rồi ạ. 예수님께서 오셨어요. Đức Chúa Giêsu đã đến rồi ạ. 예수님께서 직접 피를 흘리셨어요. Đức Chúa Giêsu đã đích thân đổ huyết của Ngài ra 우리 모든 죄를 깨끗이 씻어 주시려고요. để có thể tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta, 영원히요. tẩy sạch mãi mãi ạ. 그러니까 영원한 속죄입니다. Thế nên mới gọi là sự cứu chuộc, sự chuộc tội đời đời ạ. 그가 우리 죄를 없이 하려고 나타내신 바 된 것을 너희가 아나니 그에게는 죄가 없느니라. Nhưng anh em biết rằng Ngài đã hiện ra để cất tội lỗi đi, trong Ngài không có tội lỗi nào cả. 죄가 없으신 분이 우리 죄를 없애 주시려고 나타나셨어요. Đấng mà không có tội lỗi nào cả đã hiện ra để cất tội lỗi của chúng ta. 이해되십니까? Mọi người hiểu không ạ? 예수님 죄가 없으세요. Đức Chúa Giêsu không có tội lỗi gì hết ạ. 근데 이 땅에 오셔서 Nhưng mà Chúa đã đến trên thế giới này 우리 죄를
영원한 속죄입니다. Đấy là sự chuộc tội đời đời đấy ạ. 자, 보세요. Chúng ta hãy xem ở đây ạ. 예수님께서 피를 흘려 주심으로 내가 오늘까지 지은 죄가 다 용서가 됐습니다. Mà tội lỗi mình đã phạm cho đến ngày hôm nay đều đã được tha hết. Ai thì sao ạ? 앞으로 짓는 죄는 용서가 됐을까요? 안 됐을까요? Tội lỗi mình sẽ phạm trong tương lai á đã được tha hay chưa ạ? 내일 짓는 죄, Tội lỗi mình sẽ phạm vào ngày mai ạ. 한 달 후에 내가 누구 미워한 죄. Một tháng sau mình sẽ ghét ai đó ạ. 하나님은 그 죄를 아셔요, 모르셔요? Đức Chúa Trời biết trước cái tội lỗi đó hay không ạ? 하나님은 내가 무슨 죄 지을지 아실까요, Đức 모르실까요? Chúa Trời có biết là mình sẽ phạm tội gì hay không ạ? 아십니다. Chúa biết ạ. 다 아십니다. Chúa biết hết ạ. 그래서 나의 오늘까지 죄만 용서해 주신 게 아니라 Thế nên không phải là Đức Chúa Giêsu chỉ tha thứ tội lỗi của chúng ta cho đến ngày hôm nay đâu ạ. 죽을 때까지 짓는 모든 죄를 다 용서해 주신 거예요. Mà Chúa đã tha thứ cho mọi tội lỗi của chúng ta cho đến tận lúc chết ạ. 그러니까 기쁜 소식이에요. Thế nên mới gọi là tin lành ạ. 오늘까지 죄만 용서하셨다면 Nếu như mà Chúa chỉ tha thứ tội lỗi của chúng ta cho đến hôm nay thôi á, 오늘부터의 죄는 내가 해결을 해야 된다면요. và những cái tội lỗi mà mình sẽ phạm từ ngày hôm nay cho đến lúc chết ạ, Yes. mà mình phải tự giải quyết, 그럼 불안한 소식입니다. thế thì đó là một tin bất an, đúng không ạ? 근데 그런 걱정 안 하게 해주셨어요. Nhưng mà Chúa đã làm để chúng ta không phải lo lắng về điều đó ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 주의 백성의 죄악을 사하시고 저희 모든 모든 죄를 덮으셨나이다. 저희 어떤 죄요? Cái gì ạ? Khỏa lấp cái gì? Tội lỗi ạ? 모든 죄. Mọi tội lỗi ạ? 예, 여기서 저희는 우리 각자입니다. Họ ở đây là từng người chúng ta đấy ạ. 우리 모든 죄를 덮으셨느니라. Chúa đã khỏa lấp mọi tội lỗi của chúng ta rồi ạ. 예수님의 피로요. Bằng huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 이 말씀도 같이 읽겠습니다. Chúng ta cũng cùng đọc câu kinh thánh này nha. 주께서 나의 영혼을 사랑하사 멸망의 구덩이에서 건지셨고 나의 모든 죄는 제 등 뒤에 던지셨나이다. 나의 과거 죄입니까? 현재 죄입니까? 미래 죄입니까? Tội lỗi quá khứ của tôi hay là tội lỗi hiện tại của tôi hay là tội lỗi tương lai của tôi ạ? 네, 나의 모든 죄예요. Mọi tội lỗi của mình ạ. 하나님께서 우리에게 이해하기 쉽게 설명해 주신 겁니다. Đức Chúa Trời đã giải thích ra như thế này để cho chúng ta có thể dễ hiểu đấy ạ. 우리가 하나님 죽음 이후에 하나님 앞에 섰을 때 우리 죄가 우리 앞에 이렇게 있잖아요. Sau khi mà chúng ta chết đi, chúng ta sẽ đứng trước mặt Đức Chúa Trời và tội lỗi của chúng ta sẽ như thế này. 심판대 앞에서 하나님께서 우리 죄를 차례로 베푼다고 하셨습니다. Và trong sách Kinh Thánh thì Chúa đã nói rằng khi mà đứng trước mặt Chúa như thế vậy thì Chúa sẽ phơi bày tất cả mọi tội lỗi của chúng ta ra trước mắt Ngài ạ. 근데 그러실 필요가 없어졌어요. Nhưng mà bây giờ thì không cần phải như vậy nữa rồi ạ. 왜냐하면 예수님께서 이미 이 죄에 대한 심판을 다 받으셨거든요. Tại vì Đức Chúa Giêsu đã chịu cái sự phán xét và hình phạt vì cái tội lỗi này thay cho chúng ta hết rồi ạ. 네, 이제 심판할 죄가 없어요. Nên là bây giờ mình không còn tội để chịu sự phán xét nữa 예수님의 ạ. 심판 받으셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã chịu sự phán xét thay cho mình rồi, 내 죄를요. thay cho tội lỗi của mình rồi. 모든 죄입니다. Mọi tội lỗi nha. 과거, tội lỗi trong 현재, quá khứ, 미래 hiện 모든 tại, 죄가 tương lai. 예수님의 피로 100% 깨끗하게 용서가 Tất 됐습니다. cả mọi tội lỗi của chúng ta, từ tội lỗi trong quá khứ, hiện tại, tương lai đều đã được huyết của Đức Chúa Giêsu khỏa lấp và tẩy sạch sẽ rồi ạ. 우리 아까 시작할 때 찬송가를 불렀습니다. Và lúc bắt đầu bài giảng ngày hôm nay chúng ta đã hát thánh ca đấy ạ. 찬송가는요, 이 놀라운 사랑, 나를 위해 구원해 주신 예수님의 사랑을 찬양하는 내용이에요. Thánh ca là những cái bài hát có cái nội dung là ca ngợi và cảm ơn đến Chúa là đấng đã cứu rỗi mình. 예, 그래서 찬양 보면요, 예수님의 피가 들어가 있습니다. Thế nên là trong những cái bài thánh ca thì lời của bài hát luôn có huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 마치 부모님의 은혜에 대해서 노래를 부르면 나를 낳아주신 은혜, 길러주신 은혜가 반드시 들어갈 거예요. Giống như là nếu như là những cái bài hát nói về bố về mẹ thì chắc chắn là ở trong đó sẽ có xuất hiện những cái lời bài hát là biết ơn về công ơn của bố mẹ, cha mẹ, đúng không ạ? 예, 하나님께서 예수님의 피로 내 죄를 깨끗이 용서해 주셨기 때문에 거기에 대한 감사가 나오는 거예요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài đã dùng
다시 말씀해 주실래요? 예수님의 피로 우리 죄를 깨끗이 씻어 주셨기 때문에 거기에 대한 감사가 나오는 거예요. Bởi vì Đức Chúa Trời đã dùng huyết của Đức Chúa Giêsu mà tẩy sạch hết mọi tội lỗi của mình rồi. Thế nên trong lời bài hát thánh ca mới có cái lời cảm tạ về huyết đó của Chúa. 자, 이 찬양 한번 아시는 분들은 같이 Những 불러보겠습니다. ai mà biết bài thánh ca này thì chúng ta hát cùng với nhau nhé. 나의 죄를 씻기는 예수의 피밖에 없네. 다시 성태하게도 예수의 피밖에 없네. 예수의 흘린 피 날 희게 하오니 귀하고 귀하다. 예수의 피밖에 없네. 예, 뭐밖에 없다고요? Hoàn toàn là nhờ cái gì ạ? 예, 예수님의 피요. Nhờ huyết báu của Đức Chúa Giêsu ạ. 이 찬양도 아시는 분들은 같이 하겠습니다. Những ai biết bài thánh ca này thì cũng hát cùng với nhau nhé. 구주의 십자가 보혈로 죄 씻음 받기를 원하네. 내 죄를 씻으신 주 이름 찬송합시다. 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 내 죄를 씻으신 주 이름 찬송합시다. 무엇으로 우리 죄를 씻어 주셨다고요? Chúa đã dùng cái gì để tẩy sạch tội lỗi của chúng ta? 예, 예수님의 피요. Huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 너무 중요합니다. Cái điều này rất là quan trọng ạ. 이는 하나님의 영광의 광채시요 그 본체의 형상이시라. 그의 능력의 말씀으로 만물을 붙드시며 죄를 정결케 하는 일을 하시고 높은 곳에 계신 위엄의 우편에 앉으셨느니라. Con là ánh sáng rực rỡ của vinh quang Đức Chúa Trời và là hình ảnh trung thực của bản thể Ngài. Con dùng lời quyền năng của Ngài mà nâng đỡ muôn vật. Sau khi làm xong công việc tẩy sạch tội lỗi, Ngài ngồi bên phải đấng tôn nghiêm ở trên trời. 예, 예수님은 하나님의 영광의 광채시다. 예수님은요 하나님의 아들이십니다. Đức Chúa Giêsu là ánh sáng rực rỡ của vinh quang Đức Chúa Trời, tức là Đức Chúa Giêsu là con trai của Đức Chúa Trời đấy ạ. 하나님과 동일한 분이세요. Và Ngài là đấng đồng nhất với Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서 말씀으로 우주 만물을 창조하셨습니다. Đức Chúa Trời đã dùng chính lời Ngài phán ra để sáng tạo ra vũ trụ và 지금도 muôn 그 vật. 말씀으로 만물을 붙들고 Và 계십니다. ngay cả bây giờ Ngài cũng dùng chính lời của Ngài để mà nắm giữ muôn vật ạ. 근데 죄는요 말로만 해서 용서가 되는 게 아니에요. Nhưng mà tội lỗi thì không phải là cứ chỉ nói suông là được tha đâu ạ. 용서해 줄게. Ta sẽ tha cho con. 그러면 안 되는 거예요. Như thế thì không được ạ. 자, 여기 판사가 있습니다. Ví dụ như ở đây có một thẩm phán ạ. 죄인이 들어왔는데 판사가 보니까 내 아들이에요. Và khi mà tội nhân bước vào thì thẩm phán thấy là tội nhân này hóa ra là con trai của mình ạ. 죄인 무죄. Tội nhân kia vô tội. 그러면 이 판사는 판사 자격이 있습니까 Thế 없습니까? thì thẩm phán này có cái tư cách làm thẩm phán nữa không ạ? 없어요. Không ạ. 죄는 반드시 심판해야 돼요. Có tội lỗi thì nhất định phải xét xử đúng không ạ? 죄는 말로만 용서되는 게 아니에요. Thế nên là tội lỗi không phải là cứ chỉ nói suông tha thứ bằng lời nói suông được 그래서 đâu ạ. 예수님이 이 땅에 오셨어요. Bởi vì thế nên Đức Chúa Giêsu mới đã đến trên thế giới này 죄를 정결케 하는 일을 하셨어요. và Chúa đã làm xong cái công việc tẩy sạch tội lỗi rồi ạ. 십자가에 달리셨습니다. Chúa đã bị treo ở trên thập tự giá. 피를 흘리셨습니다. Chúa đã phải bị đổ máu rồi ạ. 우리 죄 때문에요. Vì tội lỗi của chúng ta. 그래서 우리 죄를 깨끗이 씻어 주셨어요. Thế nên là Chúa đã tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta rồi ạ. 그리고 높은 곳에 계신 위엄의 우편에 앉으셨느니라. Và Ngài đang ngồi bên phải đấng tôn nghiêm ở trên trời ạ. 예수님은 사람이 아니십니다. Đức Chúa Giêsu không phải là con người ạ. 십자가에서 돌아가신 지 사흘 후에 부활하셨어요. Thế nên là sau khi mà Chúa đã chết trên thập tự giá, rồi 3 ngày sau Chúa đã sống lại. 예. 사람이 아니다라는 걸 보여주셨고 Chúa sống lại như thế vậy để chứng minh rằng Ngài không phải là con người bình thường. 우리 죄가 다 용서됐다라는 것을 알려주셨어요. Rồi Chúa cũng đã sống lại như vậy để cho chúng ta biết được rằng mọi tội lỗi của chúng ta đã được tha hết ạ. 예수님께서 부활하신 다음에 하신 말씀이 있습니다. Sau khi Đức Chúa Giêsu sống lại thì đã có lời Ngài phán ạ. 너에게 평강이 있을지어다. Bình an ở với các con ạ. 이제 죄 때문에 두려워하지 말라고 하시는 거예요. Lời đó ý muốn nói rằng bây giờ các con đừng có sợ hãi vì tội lỗi nữa. 예수님이 그 죄 때문에 돌아가셨으니까요. Đó là bởi vì ta là Đức Chúa Giêsu đã chết vì tội lỗi đó của con rồi. 죄를 정결케 하는 일을 다 하셨습니다. Chúa đã làm xong hết cái công việc tẩy sạch tội lỗi rồi ạ.
같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Nhưng 우리가 Đức Chúa 아직 Trời 죄인 bày tỏ 되었을 lòng yêu 때에 thương của Ngài đối với 그리스도께서 chúng 우리를 ta. 위하여 Khi chúng 죽으심으로 ta còn là tội nhân 하나님께서 thì 우리에게 대한 Đấng Christ 자기의 đã chết thay 사랑을 cho chúng ta. 확증하셨느니라. 사랑은 반드시 표현돼야 돼요. Tình yêu thương thì nhất định phải được bày tỏ. 우리를 향한 우리에 대한 하나님의 사랑이 확실히 증거가 됐습니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta đã được bày tỏ rõ ràng rồi ạ. 예, 어떻게요? Được bày tỏ như thế nào ạ? 예수님께서 십자가에 돌아가셨어요. Đó là Đức Chúa Giêsu đã chết trên thập tự giá rồi ạ. 우리를 위해서요. Thay cho chúng ta. 우리가 언제요? Thay cho chúng ta khi nào ạ? 우리가 죄인이었을 때. Khi mà chúng ta còn là tội nhân ạ. 우리가 하나님을 찾았을 때가 아닙니다. Chứ không phải là khi mà chúng ta tìm kiếm Chúa đâu ạ. 우리가 교회 다녔을 때가 Rồi 아닙니다. cũng không phải là khi mà chúng ta đi hội thánh đâu ạ. 우리가 하나님을 섬겼을 때가 아니에요. Rồi cũng không phải là lúc mà chúng ta thờ Chúa đâu ạ. 우리가 죄인이었을 때. Mà là lúc chúng ta vẫn còn là tội nhân ạ. 하나님은 정말 우리를 사랑하셔요. Đức Chúa Trời thực sự yêu thương chúng ta. 죄인은 우리를 위해서 아들을 보내주셨어요. Vì một tội nhân như chúng ta mà Đức Chúa Trời đã sai con trai của Ngài đến ạ. 죄인인 우리를 위해서 아들의 생명을 희생하셨어요. Và vì một tội nhân như mình như thế này mà Đức Chúa Trời đã hy sinh con trai của Ngài đấy ạ. 여러분 누가 나에게 100만 동어치 선물을 준다면 진짜 나를 아끼는 사람일 거예요. Thưa mọi người, nếu như có ai đó tặng mình một món quà trị giá 100 triệu thì rõ ràng người đó rất là yêu mến mình ạ. 1억 동의 선물을 준다면요. Rồi nếu như mà tặng mình một cái món quà có trị giá là 1억 đồng là một nói là 1 triệu à? Bây giờ là 100 triệu ạ. 네, 그러면 정말 나를 귀하게 여기는 사람입니다. Thế thì người đó là cái người mà thực sự rất là quý trọng mình ạ. 나를 위해서 아들의 생명을 주었다면요. Nếu mà vì mình mà phó con trai của bản thân thì sao ạ? 내가 심장병에 걸려서 죽게 됐는데 Ví dụ như mình bị mắc bệnh tim và sắp chết ạ. 아들의 심장을 빼어서 나에게 대신 줬다면요. 진짜 나를 사랑하고 위하는 사람입니다. Nhưng mà cái người nào lại lấy tim của con trai mình rồi để cấy ghép và tim cho mình đó thì có nghĩa là người đó là cái người rất là yêu thương mình đấy ạ. 하나님이 우리를 그렇게 사랑하신 거예요. Và Đức Chúa Trời thì yêu thương chúng ta đến mức như thế vậy ạ. 사랑은 표현됩니다. Tình yêu thương thì luôn được thể hiện, được bày tỏ ạ. 이게 중국 지진 났을 때 있었던 일입니다. Đây là sự việc đã xảy ra khi mà ở bên Trung Quốc xảy ra động đất ạ. 이제 지진이 한번 지나갔고 그 지진으로 인한 희생자를 찾기 위해서 구조대가 투입이 됐어요. Sau khi mà động đất xảy ra và những người mà cứu hộ này thì người ta đến đây để mà tìm những cái thi thể. 이 사진을 보고 Và khi mà nhìn thấy cái bức ảnh này, 많은 사람이 놀랐습니다. nhiều người đã rất ngạc nhiên ạ. 예. 누구인 것 같아요? Mọi người trông có vẻ ở đây giống ai ạ? 예, 엄마와 아들이에요. Mẹ và con đúng không ạ? 엄마 손에 젓가락이 있습니다. Trên tay của mẹ thì đang cầm đũa. 왜 젓가락을 쥐고 있을까요? Tại sao lại đang cầm đũa như vậy ạ? 예, 요리하다가 식사 준비하다가 갑자기 지진이 난 거예요. Tức là trong lúc mà đang nấu ăn á, thì đột nhiên động đất xảy ra. 엄마는 위기 상황에서 아들이 걱정이 됐습니다. Khi mà trong cái hoàn cảnh nguy cấp như thế vậy thì người mẹ lo lắng cho con đầu tiên ạ. 그러니까 어머니는 그냥 아들에게 달려간 거예요. Thế nên lúc đó thì người mẹ đã lao thẳng đến chỗ con luôn ạ. 아들이 크게 다칠까봐 아들을 그냥 덮어준 겁니다. Rồi phủ phục lấy con như vậy bởi vì sợ con sẽ bị thương ạ. 이 엄마가 아들을 사랑하는 거요. 비록 말은 하지 않아도 우리가 이것만 보면 알 수 있습니다. Dù là chúng ta chưa nghe thấy người mẹ này nói là mẹ là yêu con, nhưng mà chỉ thông qua cái hình ảnh như thế này thôi chúng ta cũng biết được rằng người mẹ này yêu con đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 예수님께서 십자가에 달리신 걸 통해서 하나님이 우리를 얼마나 사랑하시는지 알 수 있어요. Và thông qua việc mà Đức Chúa Giêsu đã bị chết và treo trên thập tự giá như thế vậy thì chúng ta cũng có thể biết được rằng Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta biết bao ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 또 저희 죄와 저희 불법을 내가 다시 기억지 아니하리라 하였으니 예, 하나님께서 왜 우리 죄와 죄의 불법을 우리 불법을 기억지 않는다고 하셨을까요? Tại sao Đức Chúa Trời nói rằng Ngài sẽ chẳng còn nhớ đến tội lỗi và việc ác của chúng ta nữa ạ? 이미 처리가 됐으니까요. Đó là bởi vì đã được xử lý xong rồi ạ. 자, 예를 들면요. Ví dụ như thế này ạ. 태자매님이 저에게 1,000만 동을 빌렸습니다. Người chị em thê đã vay thầy 10 triệu ạ. 한 달 후에 갚기로 했습니다. Và hứa là 1 tháng sau sẽ trả lại ạ. 그런데 한 달이 지나도 안 갚는 거예요. Nhưng mà 1 tháng trôi qua rồi cũng không thấy trả.
제 머릿속에는 늘 1000만 동이 있을 겁니다. Và có lẽ là trong đầu của thầy sẽ luôn nghĩ đến 10 triệu ạ. 1000만 동 받아야 되는데 Mình phải nhận lại 10 triệu kia chứ. 예, 태자매님이 갚을 생각을 안 해요. Mà người chị em thê thì lại không có suy nghĩ trả nợ ạ. 근데 이 사실을 태자매님 어머님이 알았습니다. Nhưng mà cái việc mà người chị em thê vay tiền thầy như thế này thì mẹ người chị em thê đã biết ạ. 그리고 미안하다고 하면서 저에게 이자까지 2000만 동을 갚았네요. Rồi trả nợ cho thầy và cảm thấy có lỗi nữa, thế nên là trả luôn cả tiền lãi, là trả luôn 20 triệu ạ. 그러면 저는 태자매님에게 빌려준 1000만 동 기억할 필요가 있을까요, Thế thì 없을까요? bây giờ thầy có cần phải nhớ đến cái 10 triệu mà người chị em thê đã vay nữa không ạ? 기억할 필요가 있어요, 없어요? Có cần nhớ nữa không ạ? 없어요. 왜요? Không ạ, tại sao ạ? 네, 다 받았거든요. Tại vì đã nhận lại hết tiền rồi ạ. 돈 다 받았거든요. Đã nhận lại hết tiền rồi ạ. 마찬가지입니다. Tương tự như vậy ạ. 예수님께서 우리 죄값을 다 치르셨거든요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã trả giá cho hết mọi tội lỗi của chúng ta rồi. 그래서 심판할 만한, 그러니까 심판하실 죄를 이제 생각 안 하시는 거예요. Thế nên là bây giờ Đức Chúa Trời không còn nhớ đến cái tội lỗi để chịu sự phán xét nữa ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그 ngài lại 모든 phán ta 죄를 sẽ chẳng 인하여 còn- 여호와의 손에서 배다 받았느니라 할지니라. 그 모든 죄입니다. Ở đây có nói là mọi tội lỗi ạ. 우리 모든 죄예요. Mọi tội lỗi của chúng ta đấy ạ. 여호와의 손에서 배나 받았느니라. Đã chịu gấp đôi từ tay của Đức Giê-hô-va rồi ạ. 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. 하나님께서 예수님을 준비해 주셨어요. Đức Chúa Giêsu chính là chiên con của Đức Chúa Trời, là đấng cất tội lỗi của thế gian đi, và Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cho chúng ta Đức Chúa Giêsu đó rồi. 하나님께서 해결하신 거예요. Nên là Đức Chúa Trời đã giải quyết đấy ạ. 내가 아무리 큰 죄를 지을지라도 Thế nên là cho dù có phạm tội lỗi lớn đến đâu đi chăng nữa 예수님의 피는 그 모든 죄를 다 씻습니다. thì Đức Chúa Giêsu ngài cũng đã rửa sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta rồi ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Ta đã 내가 xóa 내 sự vi 허물을 phạm của con 빽빽한 như 구름에 mây dày đặc 사라짐 và 같이 tội lỗi 내 con như 죄를 đám mây. 안개에 Hãy 사라짐 trở lại 같이 cùng ta, vì 부말하였으니 ta đã chuộc con. 너는 내게로 돌아오라. 내가 너를 구속하였음이니라. 예. 이거 하나님께서 하신 말씀입니다. Đây là lời mà Đức Chúa Trời đã phán ạ. 하나님께서 우리 죄를 다 Đức Chúa 용서하셨으니까요. Trời, bởi vì Đức Chúa Trời đã tha thứ hết mọi tội lỗi của chúng ta rồi ạ. 마치 빽빽한 구름이 사라지는 것처럼 Giống như những cái đám mây dày đặc nó biến mất ạ. 구름이 빽빽하게 있으면 태양을 볼 수가 없습니다. Nếu như mà mây mà dày đặc thì mình sẽ không thể thấy được mặt trời, đúng không ạ? 우리가 죄가 있으면 하나님과의 교통이 안 되는 거예요. Tức là gì? Nếu như mà chúng ta còn tội lỗi ấy, thì chúng ta không có thể tương giao được với Đức Chúa Trời ạ. 하나님 편에서 그 죄를 다 씻어주셨어요. Thế nên ở phía Đức Chúa Trời, ngài đã tẩy sạch, rửa sạch hết mọi tội 그리고 lỗi 우리를 đó. 부르십니다. Và sau đó Chúa kêu gọi chúng ta, 너는 내게로 돌아오라. con hãy trở lại cùng ta, 내가 너를 구속하였음이니라. bởi vì ta đã chuộc con rồi. 돌아오면 용서해 주시겠다는 거예요. 용서해 주셨으니까 돌아오라고 하시는 Cái 거예요. câu này có ý nghĩa là quay về với Chúa thì Chúa sẽ tha thứ cho, hay là bởi vì Chúa đã tha thứ cho rồi nên hãy quay trở về với Chúa ạ? 예, 이게 다가 중요합니다. Cái từ đã ở đây là quan trọng ạ. 예, 세가 아니에요. Không phải là sẽ nha. 돌아오면 죄 용서해 줄 게가 아닙니다. Không phải là nếu mà quay trở về thì Chúa sẽ tha tội cho đâu ạ. 이미 모든 죄를 다 용서했으니까 돌아오라고 하신 거예요. Mà Chúa muốn nói rằng bởi vì Chúa đã tha thứ cho mọi tội lỗi xong hết rồi nên là hãy trở về với Chúa ạ. 맞습니까? Có đúng không ạ? 잘 들으셨는지 시험을 보겠습니다. Bây giờ chúng ta sẽ làm bài kiểm tra xem mọi người đã nghe bài giảng tốt hay không ạ. 자, 객관식 문제예요. Đây là cái câu hỏi. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 Câu hỏi chọn đáp án đúng đấy. Vì nhờ ân điển bởi đức tin mà anh em 자, A. 구원을 얻을 것이니 A. Sẽ được cứu. B. 점점 구원을 얻어가나니 B. Dần dần được cứu. C. 죽어봐야 하나니 C. Chết mới biết. D. 구원을 얻었나니 D. Đã được cứu ạ. 몇 번입니까? Đáp án gì ạ? 예? 자, A라고 생각하시는 분 손 들어보세요. Ai suy nghĩ là A giơ tay lên ạ. B, B. C, C. D. D. 네, 맞습니다. đúng rồi 구원을 ạ. 얻었나니 정답입니다. Là đã được cứu rỗi ạ, đã được cứu ạ. 이 말씀을 듣고 믿을 때에 우리에게 구원이 이루어진 거예요. Tức là khi mà chúng ta nghe lời này và tin vào thì có nghĩa là chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 그 은혜를 인하여 Nhờ ân điển ạ. 예. 은혜는 자격 없는 사람에게 일방적으로 베풀어지는 호의예요. Ân điển là một cái hảo ý mà đơn phương người ta
tặng cho mình mà vốn dĩ mình không có tư cách để nhận được cái ân điển đó ạ. 우리는 큰 죄인입니다. Chúng ta vốn dĩ là tội nhân lớn ạ. 근데 하나님께서 일방적으로 예수님을 통해서 우리 모든 죄를 깨끗이 Nhưng 씻겨주셨어요. mà đơn phương phía Đức Chúa Trời, Ngài đã dùng hy sinh Đức Chúa Giêsu rồi dùng chính huyết của Đức Chúa Giêsu mà tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta đời đời rồi. 우리가 그런 사랑 받을 만한 자격이 있는 게 아니에요. Chứ không phải là bởi vì chúng ta có cái tư cách đủ để nhận được cái ân điển đó đâu ạ. 하나님께서 일방적으로 준비하셨고 하나님께서 일방적으로 행하셨습니다. Mà đơn phương Đức Trời, Ngài đã chuẩn bị và Ngài đã làm như thế vậy. 그래서 구원은 선물과 같아요. Thế nên là sự cứu rỗi nó giống như là một món quà. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었나니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. 구원은 하나님의 선물입니다. Sự cứu rỗi là tặng phẩm của Đức Chúa Trời ạ. 선물은요. Tặng phẩm, món quà. 선물을 주는 쪽에서 모든 걸 다 준비합니다. Người mà tặng quà thì phải chuẩn bị tất cả mọi thứ đúng không ạ? 선물을 사러 가고요. Phải đi mua quà này, 선물 값을 주고요. phải trả tiền này, 선물을 받아와서 rồi nhận quà về, 선물을 주면 rồi tặng quà cho đối phương. 상대방이 받으면 그 선물이 이 사람께 되는 거예요. Nếu mà đối phương nhận lấy món quà đó thì món quà đó sẽ trở thành của đối phương ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 근데 구원의 선물은 눈에 보이지 않아요. Nhưng mà món quà của sự cứu rỗi này thì không thấy được bằng mắt ạ. 그러니까 믿음으로 받는 거예요. Thế nên là phải nhận bằng đức tin ạ. 아이 감사합니다 하나님. Vâng, cảm tạ Đức Chúa Trời. 저 같은 사람을 위해서 예수님을 보내주셨네요. Hóa ra vì một người như con mà Đức Chúa Trời đã sai Đức Chúa Giêsu đến. 너무나 감사합니다. Con cảm ơn Chúa rất nhiều. 그렇게 믿음으로 받으시면 돼요. Chỉ cần nhận lấy bằng cái đức tin, bằng cái niềm tin như thế vậy là được ạ. 구원이 무료라고 해서 값어치가 없는 게 아닙니다. Món quà miễn phí, cái điều đó không có nghĩa là nó không có giá trị đâu nhé. 너무나 귀해요. Nó rất là quý giá đấy ạ. 우리가 엘리베이터 탈 때 쉽게 타서요. 올라갈 수 있고 내려갈 수 있습니다. Khi mà chúng ta đi thang máy á, thì chúng ta rất là dễ dàng đi lên đi xuống được ạ. 근데 저 엘리베이터를 만든 사람은 많은 돈을 투입했습니다. Nhưng mà cái người mà đã lắp cái thang máy đó cho tòa nhà này ấy, thì họ đã phải chi trả một cái số tiền lớn á. 구원이 그래요. Sự cứu rỗi cũng như vậy ạ. 하나님 편에서 일방적으로 다 이루어 주셨지만 Mặc dù ở phía đơn phương Đức Chúa Trời, Ngài đã chi trả cho hết. 값싼 게 아니에요. Nhưng mà không phải sự cứu rỗi này là một món quà rẻ tiền đâu ạ. 하나님께서는요 너무나 큰 희생을 치르셨습니다. Mà Đức Chúa Trời đã phải trả một cái sự hy sinh rất lớn đấy ạ. 구원의 선물 받으셨습니까? Mọi người đã nhận được món quà của sự cứu rỗi chưa ạ? 받으셨어요? Đã nhận chưa ạ? 이런 경우도 있습니다. Cũng có cái trường hợp như thế này ạ. 이건 제가 중고 서점에서 책을 샀는데요. Đây là cái sách ạ thầy. 네, sách cũ예요. Cái sách cũ mà thầy mua được ạ. 중고 서점에서 책을 샀는데 한 장을 열어보니까 Thầy mua cái quyển sách này ở một cái hiệu sách cũ ạ, và trong này thì có viết như thế này ạ. 이런 글이 있더라고요. Có cái chữ như này ạ. 제가 입사한 지 벌써 8년이 돼가네요. Đã 8 năm trôi qua kể từ khi tôi gia nhập công ty. 그 시간 동안 연락도 자주 못하고 해서 죄송합니다. Tôi xin lỗi vì không thể liên lạc với sếp thường xuyên trong thời gian qua. 항상 건강하시고 가정의 행복도 늘 함께 하세요. Từ giờ trở đi tôi sẽ nài nỉ sếp khao tôi dù chỉ một cốc bia. 예, 이 책은 이 길령이라고 하는 분의 선물이었던 거예요. Tức là cái cuốn sách này chính là 길령. cái quà mà một người tên là Kim Jong này chuẩn bị ạ. Kim Jong. 네. 근데 선물 받은 책이 왜 중고 서점에 있습니까? Nhưng mà cái cuốn sách mà được người khác tặng quà như thế vậy mà tại sao lại được bán ở cái hiệu sách ạ? Bán ở hiệu sách cũ ạ? 중고 서점에 판 거예요. Tức là cái người mà nhận được cái món quà là quyển sách này lại đi bán cái món quà mình nhận này được cho cái hiệu sách cũ đấy ạ. 여러분, 이 길령님이 만약에 제가 이 책을 가지고 있다는 걸 알면 기분이 어떨까요? Giả sử nếu như mà cái người tên là Kim Jong này á mà biết rằng thầy đang cầm cái quyển sách này thì sao ạ? 마음이 상할 겁니다. Thì chắc chắn là sẽ cảm thấy đau lòng đúng không ạ? 정말 상할 거예요. Thực sự là sẽ cảm thấy tổn thương đấy ạ. 근데 만약에 이게 책이 아니라 Nhưng mà giả sử nếu như cái này không phải là sách 전 재산을 판 선물이었다면요? mà là một cái món quà mà đã phải trả tất cả toàn bộ tài sản của mình mới chuẩn bị được nó. 그렇다면 길령님이 만약에 이걸 알았다면 화가 날 겁니다. Thế thì nếu như mà cái anh Kim Jong này mà biết được cái sự thật này thì chắc chắn là sẽ rất là tức giận ạ. 왜냐하면 그 귀한 마음을
받지 않는 거거든요. Tại vì sao? Tại vì cái người nhận món quà này đã không có tiếp nhận cái tấm lòng quý giá đó của người này ạ. 여러분, 하나님의 선물 구원은요, Thưa mọi người, món quà của Đức Chúa Trời là cái sự cứu rỗi ạ. 하나님의 독생자의 생명, 예수님의 생명으로 우리에게 주신 거예요. Là Chúa đã phải chi trả bằng chính cái mạng sống của Đức Chúa Giêsu là con một của Ngài rồi đấy ạ. 반드시 받으셔야 합니다. Thế nên nhất định chúng ta phải nhận lấy ạ. 하물며 하나님 아들을 밟고 자기를 거룩하게 한 언약의 피를 부정한 것으로 여기고 은혜의 성령을 욕되게 하는 자의 당연히 받을 형벌이 얼마나 더 중하겠느냐 너희는 생각하라. Phương chi kẻ giày đạp con Đức Chúa Trời coi thường huyết của giao ước, tức là huyết đã thánh hóa mình, lại còn xúc phạm thánh linh của ân điển, thì anh em nghĩ người ấy không đáng bị trừng phạt nặng nề hơn sao? 너희는 생각하라. Anh em nghĩ, 생각해야 돼요. chúng ta cần phải suy nghĩ ạ. 뭘 생각해야 Phải nghĩ 되냐면요. đến điều gì ạ? 이 구원의 선물을 받지 않는 것은 Cái việc mà không nhận lấy món quà của sự cứu rỗi này 마치 하나님 아들 예수님을 발로 밟는 거예요. giống như là đang giày đạp con trai của Đức Chúa Trời là Đức Chúa Giêsu đấy ạ. 거룩하게 한 언약의 피, 내 죄를 깨끗이 씻어주신 그 예수님의 피를 부정하게 여긴 거예요. Rồi coi thường cái huyết là huyết của Đức Chúa Giêsu đã đổ ra để tẩy sạch mọi tội lỗi của mình đấy ạ. 예수님의 피를요, 화장실 물보다, 변기 물보다 더 하찮게 여기는 겁니다. Không nhận lấy món quà của sự cứu rỗi thì không khác gì coi huyết của Đức Chúa Giêsu không bằng cái nước ở bồn cầu hay nước ở cái cống nước thải ạ. 그게 은혜의 성령은 하나님인데요. 그게 하나님을 욕되게 하는 거예요. Rồi cái việc làm như vậy thì cũng không khác gì như xúc phạm thánh linh của ân điển ạ. 하나님의 선물 구원을 무시하는 죄는 너무나 두려운 겁니다. Thì cái tội lỗi mà coi thường ân điển cứu rỗi của Đức Chúa Trời là một cái tội lỗi rất là đáng sợ đấy ạ. 지옥 가는 거예요. Sẽ đi xuống địa ngục đấy ạ. 자, 오늘이 2025년 3월 8일입니다. Ngày hôm nay là ngày mùng 8 tháng 3 năm 2025 ạ. 아마 이 구원 소식을 오늘 들으신 분이 계실 거예요. Và có lẽ là đến ngày hôm nay mới có người được nghe tin lành này ạ. 예, 2000년 전에 이미 이루어진 사실을 오늘 들으신 거예요. Là cái sự thật mà nó đã được hoàn thành xong cách đây hơn 2.000 năm trước. Thế nhưng mà đến ngày hôm nay mới được nghe tin đó ạ. 지금까지의 죄도 예수님의 피로 용서가 됐고요. Tức là nhiều huyết của Đức Chúa Giêsu mà tội lỗi của mình đã phạm ở trong quá khứ cho đến ngày hôm nay đã được tha hết. 지금부터 죽을 때까지 짓는 죄도 예수님의 피로 용서가 된 겁니다. Rồi tội lỗi của mình sẽ phạm từ ngày hôm nay cho đến lúc mà mình chết đi cũng đều được huyết của Đức Chúa Giêsu tẩy sạch hết rồi ạ. 죄 용서 받으셨습니까? Mọi người đã được tha tội chưa ạ? 죄 용서 받으셨어요? Mọi người đã được tha tội chưa ạ? 구원을 받았다라는 것은 Được sự cứu rỗi nghĩa là gì ạ? 이제 심판을 안 받는다는 겁니다. Nó ý nghĩa là bây giờ không phải chịu sự phán xét nữa. 예, 죄로 인해 심판받을 죄가 없습니다. Đó là bởi vì bây giờ không còn tội để chịu sự phán xét nữa ạ. 예수님이 다 그 죄를 예수님께서 심판을 다 받으셨으니까요. Đó là bởi vì Đức Chúa Giêsu đã thay mình mà chịu sự phán xét cho mọi tội lỗi của mình rồi. 심판을 받지 않으면 지옥에 가지 않습니다. Không chịu sự phán xét nữa thì sẽ không phải đi xuống địa ngục nữa 그리고 천국에 가요. mà sẽ được đi lên thiên đàng ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 이 복음이 이미 너희에게 이르매 너희가 듣고 참으로 하나님을 깨달은 날부터 너희 중에서와 같이 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. 너희가 듣고 Từ ngày anh em đã nghe, 예, 이 복음을 들었어요. chúng ta đã được nghe tin lành này. 예수님이 내 죄 때문에 십자가에서 돌아가시고 부활하셨다는 걸 들었어요. Chúng ta đã được nghe rằng Đức Chúa Giêsu đã vì tội lỗi của chúng ta mà đổ huyết rồi chết trên thập tự giá. 그 중요한 사실을 통해서 하나님의 은혜를 깨달았어요. Cái ân điển quan trọng quý giá đó của Đức Chúa Trời chúng ta đã hiểu ra thực sự rồi ạ. 야, 예수님께서 나 때문에 돌아가셨구나. Hóa ra là Đức Chúa Giêsu đã chết vì mình. 너무 감사하다. Rất là cảm tạ Chúa. 예, 그 은혜를 깨달은 날이 내가 구원받은 날이에요. Và cái ngày mình nhận biết ra ân điển đó chính là cái ngày mình nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 오늘 이 사실을 깨달으신 분은 오늘이 구원받은 날입니다. Thế nên là đối với những ai mà ngày hôm nay mới nhận biết ra sự thật này thì có nghĩa là người đó ngày hôm nay là ngày nhận được sự cứu rỗi của người đó đấy ạ. 예수님께서 우리 죄를 용서해 주신 것은 지금으로부터 2000년 전입니다.
Còn cái việc mà Đức Chúa Giêsu đã tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta, tha thứ hết mọi tội lỗi của chúng ta là Ngài đã làm xong cách đây hơn 2.000 năm trước nhỉ. 그 사실이 계속 전해져서 이제 우리에게까지 전해진 거예요. Cái sự thật đó liên tục được truyền giao lại và được truyền giao đến tận chúng ta ngày hôm nay ạ. 그리고 여러분이 오늘 들으신 겁니다. Và ngày hôm nay thì mọi người mới được nghe tin lành đó ạ. 하나님의 은혜를 깨달으셨습니까? Mọi người đã nhận biết ra ân điển của Đức Chúa Trời chưa ạ? 죄 용서 받으셨어요? Mọi người đã được tha tội chưa ạ? 네, 죄 용서 받으신 분 한번 손 들어보세요. Những ai mà đã được tha tội rồi thì thưa giơ tay lên được không ạ? 네, 솔직하게. Thật lòng luôn ạ. 네, Dạ, 감사합니다. cảm ơn ạ. 이 구원받은 날이 기쁜 날이에요. Ngày nhận được sự cứu rỗi là ngày vui vẻ ạ. 이런 찬양도 있는데요. Cũng có cái bài thánh ca như thế này ạ. 네, 같이 불러보겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Ngày 주의 vui hơn hết, 말씀 ngày tôi 받은 tin Chúa, 그날 Tôn 참 Giêsu Christ làm cứu Chúa mình. Từ đây tôi mãi mừng vui ca múa, đi khắp mọi nơi truyền hát tin lành. Ngày vui 기쁜 ngày sung 날 주 나의 죄 다 씻은 날. 정말 죄 다 용서 받으셨어요? Mọi người thực sự đã được tha tội chưa ạ? 확실하십니까? Chắc chắn không ạ? 손남 확실하세요? Xuân Nam chắc chắn không? 죄 용서 받았어요? Đã nhận được sự tha tội chưa? 네, 그래요. 그러면 예수님께서 모든 사람의 죄를 위해서 십자가에 달리셨으면 이제 모든 사람이 천국에 갈까요? Nếu vậy thì bởi vì Đức Chúa Giêsu đã chết và bị treo trên thập tự giá để tha thứ tội lỗi của tất cả con người rồi. Vậy thì có phải là bởi vì thế mà tất cả con người ai cũng sẽ được đi vào thiên đàng không ạ? 다 천국에 갈까요? Có phải là tất cả ai cũng sẽ được đi vào thiên đàng không ạ? 어떻게 생각하세요? Mọi người nghĩ thế nào ạ? 네, 아닙니다. Không đâu ạ. 죄가 이제 남았어요. Bây giờ vẫn còn một tội lỗi nữa ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 죄 tội lỗi vì 대람은 họ không 저희가 tin 나를 ta. 믿지 아니하며, 예, 이제 믿지 않는 죄가 남았어요. Bây giờ còn lại mỗi một tội lỗi nữa là tội không tin thôi ạ. 왜 믿지 못하냐면요, Vậy thì tại sao người ta lại không tin ạ? 모르면 못 믿어요. Trước hết là nếu mà không biết thì không tin được ạ. 내가 이 복음을 못 들었으면 복음을 못 믿습니다. Nếu mình chưa được nghe về nội dung tin lành này thì mình không thể tin được ạ. 네, 그래서 지금도 이 복음을 모르는 사람들이 많아요. Thế nên là ngay cả bây giờ vẫn có rất nhiều người vẫn chưa biết đến tin lành ạ. 그래서 아직 믿지 못하고 있어요. Thế nên là vẫn chưa tin ạ. 그리고 이 복음을 듣고도 믿지 않는 사람도 있습니다. Rồi cũng có những người mặc dù đã nghe tin lành rồi nhưng mà không tin. 내가 하나님을 믿으면 피곤해질까 봐. Bởi vì lo sợ rằng nếu mình tin vào Đức Chúa Trời thì mình sẽ trở nên khổ sở hơn. 주일마다 교회 와야 될 것 같고. Nếu mình tin thì chắc là mỗi chủ nhật mình đều phải đến hội thánh. 왠지 내가 좋아하는 술은 끊어야 될 것 같고. Rồi nếu mà tin thì tự dưng mình lại phải bỏ rượu là cái thứ mình đang rất thích như vậy. 네, 그런 죄를 고집하려는 마음이 있으면요, Nếu như mà cứ cố chấp với cái tội lỗi như thế vậy 예, 안 믿어집니다. thì sẽ không tin được ạ. 죄에 대하여함은 저희가 믿지 아니하며, Về tội lỗi vì họ không tin ta. 예, 이제 믿지 않는 죄가 남았어요. Bây giờ chỉ còn lại mỗi cái tội không tin nữa thôi ạ. 하나님의 법을 어긴 모든 죄는 예수님 피로 깨끗이 다 씻으셨습니다. Tất cả mọi tội lỗi đã làm trái lại luật của Đức Chúa Trời thì đều đã được huyết của Đức Chúa Giêsu khỏa lấp và xóa sạch hết rồi ạ. 근데 믿지 않는 죄는 하나님도 어떻게 해주실 수 없어요. Nhưng mà cái tội không tin này thì Đức Chúa Trời không còn cách nào khác nữa ạ. 그러니까요, 믿으려고 노력하셔야 됩니다. Thế nên là mọi người đây cần phải cố gắng để mà tin ạ. 저절로 믿어지는 건 아니에요. Chứ không phải là tự dưng tin được đâu ạ. 내가 정말 회개하고 믿으려고 노력할 때 이게 믿어지는 거예요. Khi mà mình thực sự ăn năn rồi mình cố gắng để tin như thế vậy thì mình sẽ tin được tin lành ạ. 믿으려는 의지도 필요합니다. Trong đức tin này cũng cần phải có cái ý chí của mình nữa. 자, 그러면 이제 우리가 모든 죄를 용서받았으니까요, 이제 죄를 마음대로 지어도 될까요? Thế thì bởi vì bây giờ mình đã được tha thứ hết mọi tội lỗi rồi thì mình bây giờ kể từ giờ trở đi mình cứ phạm bừa bãi tội lỗi có được không ạ? 될까요? Có được không ạ? 네, 맞습니다. Đúng rồi ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그런즉 우리가 무슨 말 하리요? 은혜를 더하게 하려고 죄에 거하겠느뇨? 그럴 수 없느니라. 죄에 대하여 우리 죽은 우리가 어찌 그 가운데서 살리요? 은혜에 더하게 하려고 죄에 거하겠느뇨?
chúng ta sẽ cứ tiếp tục sống trong tội lỗi để ân điển được dư dật sao? 아, 하나님의 은혜는 크시니까, Bởi vì ân điển của Đức Chúa Trời lớn, 하나님은 모든 죄를 다 용서해 주셨으니까 và bởi vì Đức Chúa Trời đã tha thứ hết mọi tội lỗi của tôi rồi. 이제 죄에 거하자, 죄를 더 짓자 할 수 있겠느냐? 없다는 겁니다. Nên là thôi bây giờ mình cứ ở trong tội lỗi, mình cứ tiếp tục phạm tội lỗi thêm đi cũng được. Có thể như vậy không ạ? Không thể như vậy được ạ. 나 때문에 예수님이 돌아가신 걸 정말 깨달았다면요, Thực sự nếu như đã nhận biết được rằng Đức Chúa Giêsu đã vì mình mà đã phải chết trên thập tự giá như vậy, 죄송한 마음에 고의로 죄를 지키기가 어렵습니다. thì sẽ rất là khó mà cố ý phạm tội được, bởi vì tấm lòng cảm thấy có lỗi với Đức Chúa Giêsu ạ. 구원을 받으면 죄를 안 지으려고 노력하게 돼 있어요. Nếu như mà đã nhận được sự cứu rỗi thì sẽ cố gắng để không phạm tội nữa ạ. 이 하나님의 마음을 알 수 있는 영상 하나를 볼게요. Chúng ta sẽ cùng xem một cái đoạn phim có thể giúp chúng ta hiểu được cái tấm lòng của Đức Chúa Trời ạ. 이 영화 제목이 다리입니다. 다리. Và cái đề mục của cái đoạn phim này thì có tên là cái cầu ạ. 이 다리에 기찻길이 있습니다. Ở trên cái cầu này thì có cái đường ray sắt cho tàu hỏa đi qua. 근데 배가 지나갈 때에 이 다리가 올라가요. Nhưng mà khi mà có thuyền lớn đi qua đoạn này thì cái cầu này phải được nâng lên ạ. 당연히 그때는 기차가 못 오게 돼 있습니다. Thế thì lúc đấy là hiển nhiên là sẽ có hiển nhiên là lúc đó thì tàu hỏa sẽ không thể nào mà đi qua được, đúng không ạ? 근데 다리가 올라가 있었는데 기차가 빨간불을 보지 못하고 그대로 다리로 달려오는 거예요. Nhưng mà trong cái lúc mà cái cầu đang được nâng lên để cho cái thuyền đi qua thì tàu hỏa lại không có nhìn thấy đèn đỏ mà cứ tiếp tục lao tới ạ. 예, 그걸 보고 Và khi mà thấy được cái điều đó, 이 다리를 올리고 내리는 사람이 있거든요. ở đây thì có một cái người mà chuyên nâng cái cầu này rồi hạ cái cầu này xuống ạ. 예, 그 사람과 그의 아들이 있었는데 Và cái người này thì có một đứa con trai. 그 상황에서 어떻게 했는지 한번 보세요. Chúng ta hãy xem là trong cái hoàn cảnh đó thì người này đã làm như thế nào nhé. xin Chúa bao tâm con theo lời Chúa.
여러분, 이 기차는 밑으로 빠질 운명이었습니다. Thưa mọi người, cái tàu hỏa này á thì nó có cái vận mệnh là sẽ rơi xuống đây rồi chết ạ. 아까 보신 것처럼 기차 안에 있는 사람들은 자기들이 죽을 위기에 있었다는 걸 몰랐어요. Giống như lúc nãy mọi người đã xem trên cái đoạn phim này á, thì những người ở trong chuyến tàu hỏa này họ cũng không biết là họ suýt chết ạ. 예. 근데 아이가 먼저 발견했고, Nhưng mà cái đứa trẻ nó đã phát hiện ra, 아이가 구하기 위해서 và đứa trẻ để có thể cứu được cái đoàn tàu này 들어갔죠. mà đã đi xuống, đúng không ạ? 톱니바퀴에 끼었는데요. Rồi bị vướng vào một cái bánh xe ở trong cái ở bên dưới cầu đấy. 아버지가 아들을 살리게 되면 기차에 있는 사람들이 다 죽습니다. Nếu mà người cha muốn cứu sống đứa con trai của mình á, thì tất cả những người ở trên tàu hỏa này sẽ chết ạ. 기차에 있는 사람들을 살리려면 아들을 죽여야 됩니다. Mà nếu mà muốn cứu sống những người ở trong chuyến tàu hỏa này thì sẽ phải hy sinh để cho con trai của mình chết ạ. 아버지가 어떤 선택을 했습니까? Và người cha thì đã chọn lựa gì ạ? 아들을 죽이는 선택을 했어요. Người cha đã chọn để cho con trai của mình chết ạ. 이게 하나님 아버지의 마음입니다. Và đây chính là tấm lòng của cha là Đức Chúa Trời ạ. 우리를 살리시기 위해서, Để cứu sống chúng ta, 우리를 천국에 보내주시기 위해서 để có thể cho chúng ta đi vào thiên đàng, 예수님을 십자가에 못 박게 하셨어요. mà Đức Chúa Giêsu đã phải đóng đinh Đức Chúa Giêsu ở trên thập tự giá. 그래서 예수님의 그 생명 때문에, 사랑 때문에 우리가 천국에 갈 수 있는 겁니다. Và nhờ cái sự sống của Đức Chúa Giêsu, nhờ tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta được đi vào thiên đàng ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nha. 하나님의 사랑이 Đức Chúa 우리에게 Trời 이렇게 đối với 나타난 chúng ta 바 đã được bày 되었으니 tỏ trong điều 하나님이 này. 자기의 Đức Chúa 독생자를 Trời đã 세상에 sai con một của 보내심은 Ngài 저로 đến trần 말미암아 gian để 우리를 chúng ta nhờ 살리려 con ấy mà 하심이라. được sống. 독생자 예수님을 세상에 보내신 그 하나님의 마음을 생각해 보세요. Mọi người hãy nghĩ đến tấm lòng của Đức Chúa Trời là Cha đã hy sinh con một của mình đi ạ. 그 하나님 마음을 생각해 보세요. Và hãy nghĩ đến tấm lòng của Đức Chúa Trời đó đi ạ. 그리고 그 십자가에 오르신 예수님 마음을 생각해 보세요. Rồi cũng hãy nghĩ đến tấm lòng của Đức Chúa Giêsu là đấng đã bị treo trên thập tự giá đi ạ. 우리를 살리시려고 그렇게 하신 겁니다. Chúa đã làm như thế vậy để cho chúng ta được sống đấy ạ. 우리에게 영생을 주시려고요. Để ban cho chúng ta sự sống đời đời ạ. 예. 보라, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다. Kìa, chiên con của Đức Chúa Trời là đấng cất tội lỗi của thế gian đi ạ. 예수님이 이 땅에 오신 것은 역사적인 사실입니다. Việc mà Đức Chúa Giêsu đã đến trên thế giới này là sự thật về mặt lịch sử ạ. 왜 오셨냐면 죄인을 구원하시려고 오셨어요. Tại sao Chúa đã đến trên thế giới này ạ? Chúa đã đến để cứu vớt tội nhân đấy ạ. 나 대신 십자가의 죽으심으로 죄값을 치러 주시려고 오셨어요. Chúa đã đến để thay chúng ta, để thay mình mà chết trên thập tự giá rồi trả giá tội lỗi thay cho chúng ta. 예, 이건 사실입니다. Và đây là sự thật ạ. 믿음은요, Đức tin là gì ạ? 그걸 믿는 거예요. Ta chỉ cần tin vào điều đó ạ. 예수님이 나 때문에 이 땅에 오셨다라는 걸 믿는 겁니다. Tin vào cái việc là Đức Chúa Giêsu đã đến thế giới này là vì tôi, là vì mình ạ. 내 죄 때문에 Vì tội lỗi của mình ạ. 예수님께서 피를 흘리신 거예요. Mà Đức Chúa Giêsu đã phải đổ huyết, đổ máu như thế vậy. 그게 이번 성경 강연회 때 전해드리려고 하는 주제였습니다. Đấy chính là cái chủ đề mà thầy muốn truyền đạt lại cho mọi người trong đợt hội thảo lần này đấy ạ. 여러분 이거 해보셨어요? Mọi người đã từng chơi cái này chưa ạ? 예? 아세요? Mọi người biết không ạ? 숫자 6개 찍으면 이렇게 다 맞추면요 이렇게 돈 많이 줍니다. Nếu như mà đoán đúng 6 số này ạ, thì sẽ nhận được cái số tiền ở bên trên đấy ạ. 근데 이거 1등 당첨될 확률 굉장히 적습니다. Nhưng mà cái xác suất để mà chúng giải độc đắc thì rất là thấp ạ. 예, 이거 해서 1등 될 생각하지 마시고요. Chúng ta đừng có đem theo cái tư tưởng là chơi cái xổ số này để mình trúng xổ số đó, 예. độc đắc nha. 이번 주처럼 말씀 6번 들으시면 됩니다. Mà mọi người chỉ cần nghe bài giảng trong vòng 6 buổi như tuần vừa rồi là được ạ. 우리가 5일 동안 하나님의 살아계심을 배웠습니다. Trong vòng 5 buổi trước thì chúng ta đã học về sự tồn tại của Đức Chúa Trời. 그렇죠? Đúng không ạ? 그리고 오늘 하나님이 hôm nay- 우리를 위해 해주신 일을 배웠습니다. Và ngày hôm nay chúng ta đã học về cái công việc mà Đức Chúa Trời đã làm cho chúng ta 예수님을 통해서요. thông qua Đức Chúa Giêsu ạ, 성경을 통해서요. và thông qua sách Kinh Thánh này ạ. 영생은 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것입니다. Sự sống đời đời là nhận biết Cha là Đức Chúa Trời duy nhất và chân thật, cùng Đức Chúa Giêsu Christ là đấng Cha đã sai đến. 그래서 성경을 통해서 유일하신 하나님을 알고요. Thông qua sách Kinh Thánh thì chúng ta đã biết được rằng Đức Chúa Trời có thật và là thần duy nhất ạ.
나 같은 죄인을 위해서 보내주신 그 예수님, 그분의 사랑을 깨닫게 될 때, Và khi mà mình nhận biết ra tình yêu thương của Chúa là được bày tỏ thông qua việc con trai của Ngài là Đức Chúa Giêsu chết ạ, 네, 우리는 영생을 얻습니다. thì chúng ta đã nhận được sự sống đời đời ạ. 이게 진짜 행복입니다. Đây mới là cái niềm hạnh phúc thực sự ạ. 구원 받으셨습니까? Mọi người đã nhận được sự cứu rỗi chưa ạ? 영생 얻으셨어요? Mọi người đã nhận được sự sống đời đời chưa ạ? 네. 이번 성경 강연은 여기까지 말씀드리겠습니다. Trong đợt hội thảo Kinh Thánh lần này, trong 6 buổi này thì đến đây là thầy chia sẻ như vậy ạ. 예, 구원받은 사람이 어떻게 살아야 되는지 내일 이어서 말씀드리겠습니다. Còn người mà đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì từ giờ về sau cần phải sống như thế nào thì buổi sáng mai thầy sẽ tiếp tục chia sẻ ạ. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 감사합니다. Đức Chúa Trời ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa. 예수님의 보혈로 저희 모든 죄를 깨끗이 씻겨주심을 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã tẩy sạch mọi tội lỗi của chúng con bằng chính huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 혹시 아직도 이 구원을 이해하지 못하신 분들이 있다면 Chúa ơi, nếu như có ai trong chúng con ở đây vẫn chưa hiểu được tin lành này, 하나님의 도우심으로 이 구원의 문제를 속히 해결할 수 있도록 도와주시옵소서. thì nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để nhờ sự giúp đỡ của Ngài mà người đó có thể nhanh chóng giải quyết được cái vấn đề về sự cứu rỗi. 이번 한 주간 말씀을 전하고 배울 수 있는 기회를 주심에 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì một tuần vừa qua Ngài đã ban cho chúng con có cơ hội được truyền giao lời của Chúa cũng như là được học lời của Ngài. 저희를 구원해 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.